Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Mỗi lần cô ấy ngủ đều sẽ đi đến địa ngục một lần. Nhưng hôm nay cô ta lại tới tìm Diêm Vương tính sổ. Diêm Vương người hay lắm, cho tôi xuyên không thời gian. Hết tận thế, Sambi rồi thiên tai nghèo khổ. Tôi phải tính sổ chuyện này. Em gái Thanh Hoan, đừng tức giận. Đây đều là máy thời gian tự động chọn. Lúc cô vào sách xảy ra một tí vấn đề. Khi Lân Tiểu Mộng tái sinh, đi theo đám mây trôi mà chúng tôi đang trong giai đoạn thử nghiệm. Nhưng cô ta đã quay trở lại nhân gian. Bây giờ ngoại trừ cái chết tự nhiên, nếu không người của thế giới ngầm không thể can thiệp. Vì cứu cậu bé, tôi bị xe đâm, sau đó biến thành một bóng ma đến địa ngục. Hóa ra sau khi chết người thật sự sẽ vào địa ngục. Nhìn thấy mấy linh hồn đang xếp hàng, Cố Thanh Hoan vội vàng xếp vào cuối cùng chờ đợi. Cố Thanh Hoan người tỉnh Hoa Quốc Đông, ở tuổi 28, nguyên nhân cái chết vì cứu cậu bé bị kẻ thù cố tình bỏ rơi trên đường, bị xe đâm chết. Những thông tin cơ bản này đều không có vấn đề gì. Cố Thanh Hoan quan tâm hơn, đó chính là phông chữ màu đỏ nổi bật trên màn hình. Công đức của người chết 999. Xin hỏi công đức có nghĩa là gì? Có ảnh hưởng đến tôi không? Công đức ảnh hưởng trực tiếp đến kiếp sau của cô. Con số của cô không tệ, kiếp sau đầu thai có thể không tệ. Cố Thanh Hoan đang vui. Con số màu đỏ kia đột nhiên thay đổi. Hiện tại công đức của cô Thanh Hoan tăng lên 9999. Đây là chuyện gì vậy? Máy bị hỏng rồi à? Công đức cứu người trước kia vừa được tính toán lại. Ấn tượng tốt, đã cứu một người rất giỏi, cho nên công đức rất nhiều, kiếp sau đầu thai giàu có đáng kính. Cố Thanh Hoan đang vui vẻ, đột nhiên máy phát ra âm thanh chói tai. Công đức của Cố Thanh Hoan tăng lên 99.999. Cố Thanh Hoan vẻ mặt ngu ngốc, trừ việc cứu một mạng người trước khi chết, cô ấy cũng không làm gì tốt cả, không thể nào đột nhiên tăng thêm nhiều công đức như vậy được. Nhân viên cũng hoảng loạn, báo cáo cho Diêm Vương. Cô giống như đứa trẻ đó. Sau này, gia đình đứa trẻ muốn cảm ơn vì lòng tốt của cô. Với tên của cô, tặng 900 triệu đồng để sửa cầu và lát đường ở vùng núi nghèo, xây dựng trường học để những đứa trẻ trên núi được ra khỏi núi. Tập hợp vô số, vì vậy, làm cho công đức của cô tăng lên. Cố Thanh Hoan trong lòng có chút cảm động, cũng không uổng công mình liều mạng cứu người, lại nghĩ đến biệt thự lớn mình vừa mua. Cố Thanh Hoan đau lòng 3 giây. Cô ấy còn chưa ở được 1 tháng mà. Với công đức của cô, Diêm Dương ta nên sắp xếp cho cô một thai nhi tuyệt thế. Nhưng chỗ này 50 năm chỉ có một. Thật không may, năm ngoài có một thiện nhân nhiều đời. 100.000 công đức, tôi đã cho anh ta chỗ đó. Giờ cô chỉ còn 2 con đường. Một là đợi 50 năm tới, hai là chọn một thai nhi giàu có bình thường. Cô chọn thế nào? Mê mông, còn lựa chọn nào khác không? Diêm Vương lắc đầu. Chỉ số là cố định. Với công đức của cô, lần sau chắc chắn là của cô. Như vậy đi. Nếu như cô không muốn khóc đợi hàng chục năm, ở đây ta có gói du lịch thời gian mới nhất của thế giới. Tặng cô một bộ miễn phí, chờ cô trở về sau chuyến du lịch. Thai nhi tuyệt thế cũng đã có. Người khác muốn đặt gói du lịch thời gian, nhưng phải mất 1000 công đức. Kể từ khi gói du lịch thời gian này được tạo lại, chưa có ma nào đặt hàng. Diêm Vương cũng rất muốn đẩy ra ngoài. Mà bình thường không có 1000 công đức thì không nói, cho dù có người ta cũng không nỡ. Công đức này liên quan đến kiếp sau đầu thai. Có lợi không lấy mới lạ. 1000 công đức mới có thể đổi được, chắc là đồ tốt. Du hành thời gian là gì? Du hành thời gian nói đơn giản, nó sẽ đưa bạn vào một thế giới nhỏ, sống lại trong một cơ thể khác, hoàn thành cuộc sống chưa hoàn thành của người đó. Nói thô tục hơn một chút, là mượn xác trả hồn, để cô sống thêm một đời. Cố Thanh Hoan cảm thấy rất tốt, nhưng mà Diêm Vương này hình như rất dễ nói chuyện, phải tranh thủ chiếm một số lợi ích cho bản thân. Vậy du hành thời gian này có kèm theo ngón tay vàng không? Chẳng hạn như không gian linh tuyền gì đó, hệ thống đăng nhập, cuộc sống may mắn, đọc suy nghĩ, thuật thôi miên các thứ. Diêm Vương vừa nghe, có thể thấy sắc mặt bắt đầu tối sầm lại. Không có đến vậy tôi sẽ suy nghĩ lại. Đừng chứ, ít nhất cũng mở hàng một cái đi. Không phải chỉ là ngón tay vàng sao? Cho cô. Không gian linh tuyền có thể cho tối đa sẽ được cung cấp thêm một máy bán hàng tự động. Đừng nghĩ về những thứ khác. Vậy thì cảm ơn Diêm Vương đại nhân. Không có gì khác. Ta sẽ cho người sắp xếp không gian của cô. Vị Diêm Vương này, lúc tôi còn sống có 300.000 tiền tiết kiệm, còn có biệt thự lớn vừa mua không ở được mấy ngày nữa. Ngài xem. Cho cô tất cả được chưa? Cố Thanh Hoan tỉnh dậy từ trên giường cứng rắn, toàn thân như rơi vào một cái hố. Mẹ nó, đây là chuyến du hành thời gian mà Diêm Vương tặng tôi. Đây là đâu? Lúc này bên ngoài truyền đến như có tiếng nói chuyện. Mẹ, cô nói xem nó tỉnh dậy nửa đêm lén chạy đi chứ. Nó dám nhận tiền của nhà Hứa chúng ta. Sống là người của gia đình lão Hứa, có chết cũng là chuyện của gia đình họ Hứa. Bố con làm bí thư nhiều năm như vậy, không phải là làm không công. Hơn nữa, mẹ ruột của nó vẫn còn đau khổ trong chuồng bò ở làng bên cạnh. Chạy được sao? Hòa thượng không thể chạy khỏi miếu. Vẫn là mẹ của con lợi hại, đã tiêu 100 tệ. Đưa cho thằng anh điên của con, mua một cô con dâu biết dọn dẹp.
Cuối cùng chúng ta cũng có thể đuổi thằng điên đó ra ngoài rồi, tôi xem ai còn dám nói gì nữa. Một số lời đừng ra ngoài nói lung tung. Mua bán người là phạm pháp. Chuyện của chúng ta là tình nguyện. Cố Thanh Hoan tự nguyện kết hôn với lão hai. Nhà Hứa chúng ta thật tốt bụng, không ghét bỏ hắn là hậu duệ của lão Cửu. Đã đủ nhân nghĩa rồi. Còn không phải sao? Giọng nói của hai người dần dần xa dần. Cố Thanh Hoan nhìn trên mái nhà đầy tơ nhện, nổi da gà khắp người, trong đầu mắng Diêm Vương 800 lần. Cố Thanh Hoan nhớ đến ngón tay vàng mà Diêm Vương đồng ý tặng, đột nhiên xuất hiện trong một không gian sáng sủa, là biệt thự lớn của mình. Linh tuyền mà Diêm Vương tặng cho mình cũng ở đây. Thật hay quá. Máy bán hàng tự động mà Diêm Vương tặng, mua chút đồ xem nào. Đúng lúc đó cô ấy mơ hồ nghe thấy có tiếng khóc. Ngạc nhiên vài giây mới kịp phản ứng là âm thanh từ bên ngoài, thầm nghĩ trong lòng rằng mình phải ra ngoài. Lập tức trở lại căn phòng tối đen như mực đó. Đó là hai đứa trẻ của tên điên đó. Sau cái chết của người cha điên, hai đứa trẻ này ăn cơm chăm nhà mà lớn lên, vì sống sót mà làm nhiều điều xấu. Cuối cùng bị đưa vào ăn súng. Tệ hơn nữa là bà ruột của mình, nghe nói vì tiền mà bán mình cho tên điên. Cuối cùng chết trên đường đi. Mẹ không thể chịu được những cú sốc liên tiếp, trực tiếp hóa điên rồi. Ông ngoại vì con gái bị bệnh, không được nửa năm cũng đã qua đời. Mẹ kiếp, cuộc sống này rốt cuộc là thê thảm cỡ nào. Nghĩ đến đây, trái tim của Cố Thanh Hoan có một chút cảm giác đau nhói, có thể là cảm xúc của thân xác đang gây rắc rối. Anh à, bế em. Cô bé và anh trai nép mình bên cạnh bố. Mặc dù mọi người đều sợ người cha điên rồ này, nhưng bọn trẻ vẫn đặc biệt dựa vào ông ta. Nếu ông ấy cũng không còn nữa, bọn trẻ mới thực sự không có chỗ dựa. Bội bội ngoan, sáng mai anh sẽ lên núi tìm thức ăn cho em. Chúng ta có chịu đựng. Nói xong bụng của nó cũng kêu lên. Bội bội biết anh cũng rất đói. Đói hơn cả em nữa. Tất cả thức ăn anh kiếm được đều cho bố và em. Bội bội ngoan, nghe lời nhé. Chúng ta không khóc đến Cố Thanh Hoan ở bên cạnh. Nghe được cuộc trò chuyện của hai đứa trẻ, không khỏi đau lòng. Mặc dù biết hai đứa trẻ này sau này sẽ trở thành nhân vật phản diện, nhưng bây giờ bọn chúng vẫn còn là những đứa trẻ đáng thương và vô tội. Lấy từ không gian ra một hộp cháo. Anh ơi, anh có ngửi thấy mùi thơm không? Nhà ai đang nấu cháo vậy? Thật thơm. Cố Thanh bưng cháo đi tới. Nhìn thấy trên giường có một người đàn ông gầy đang nằm. Người gầy chỉ còn lại da bọc xương, bị người ta trói lại bằng sợi dây thừng to bằng ngón tay, không hề cử động. Thật đáng sợ. Cô bé run rẩy trốn sau lưng anh trai. Họ biết đây là mẹ kế được mua bằng tiền. Nghe những đứa trẻ trong làng nói, mẹ kế đều rất đáng sợ, ăn thịt người. Cho nên hai đứa trẻ tự nhiên có chút sợ Cố Thanh Hoan. Cố Thanh Hoan nhìn hai đôi mắt sợ hãi còn ngơ ngác. Trong lòng không rõ cảm giác gì, đặt cháo lên bàn. Cho các con đó, tự mình chia nhau ăn đi. Ăn xong hộp không cần phải rửa, để ở cửa, ngày mai dì sẽ đến lấy. Nói xong liền rời đi. Anh ơi, chúng ta có cháo trắng ăn rồi. Nhị đàn nói, trước khi bọn bắt cóc trẻ em đều cho một ít đồ ăn ngon, làm chúng ta ngất đi. Dì ấy không muốn bán chúng ta chứ? Anh à, chúng ta phải làm gì đây? Như vậy đi, để anh thử một miếng nhỏ. Chờ một chút, nếu anh không sao, chúng ta sẽ chia nó ra. Nếu anh có chuyện gì, em tuyệt đối đừng đụng vào bát cháo đó. Đại bảo bưng bát cháo trắng lên nhẹ nhàng uống một ngụm. Anh ơi, cháo trắng có ngon không? Em lớn chừng này rồi, chưa bao giờ ăn cháo trắng. Ngon lắm bội bội. Sau này anh nhất định sẽ cho em ăn cháo trắng mỗi ngày. Hai đứa trẻ đợi một lúc lâu, nhìn thấy Đại bảo không sao. Anh à, cháo trắng chắc là không có vấn đề. Nào, em mau ăn đi. Anh cũng ăn đi. Hai anh em chia nhau, anh một miếng em một miếng. Mặc dù đã nguội lạnh rồi, nhưng cũng là một món ngon hiếm có. Hai đứa ăn vô cùng trân trọng. Điều đầu tiên khi anh ta tỉnh dậy là đuổi con trai và gia đình của anh ta ra khỏi nhà, để mặc họ sống chết trong ngôi nhà tranh tồi tàn. Còn muốn chiếm chỗ trong nhà, các người chỉ xứng đáng với ngôi nhà rách này thôi. Sau này đừng nghĩ đến việc uống một ngụm nước của nhà lão Hứa tôi nữa. Cố Thanh Hoan nhìn căn nhà toàn thân nổi da gà. Bố, căn nhà này đầy lỗ hổng, thật sự không thể ở được. Mái nhà đó sẽ rơi xuống trước người đó. Hai người có nhiều kết nối như vậy,
có thể đổi cho con một căn nhà khác không? Nhỏ hơn một chút cũng không sao. Con trai của bí thư làng bị đập chết trong căn nhà cũ nát. Chuyện này chắc chắn sẽ bị người trong làng nhắc suốt đời. Những gì con nói cũng có lý. Bố vừa nhớ ra, lão Vương ở dưới chân núi vừa chết. Nhà trống không ai dám ở. Nếu con không chê, bố sẽ nói một tiếng với người trong làng, cho vài tệ để chuyển nhà đến Hoài An. Không chê không? Bố thật tốt. Con trả tiền để mua nhà cho chúng con. Không biết phải nói gì. Cố Thanh Hoan phát thể người tốt cho người đạo đức giả này. Hứa Minh Sơn ngơ người tại chỗ. Số tiền này còn phải tự trả. Cái này gọi là gì vậy? Buổi chiều Cố Thanh Hoan đến cửa hàng bách hóa, mua một số mặt hàng thường được sử dụng trong nhà. Vừa đi được nửa đường thì đụng phải đội tình báo của làng. Nhà Hoài An đã về rồi. Cô đi làm gì thế? Mang theo túi lớn túi nhỏ. Trong nhà cái gì cũng thiếu. Đi mua một số nhu yếu phẩm. Cô mua gạo à? Thanh niên có học thức ở thành phố này không biết cách sống. Ăn như cô, 100 tệ là đủ mấy ngày. Là gạo lứt và mì đen. Ở nhà không có lương thực, không thể uống gió Tây Bắc được. Tôi nói nhà Hoài An, số tiền cô vừa nhận được vẫn nên chi tiêu chặt chẽ một chút. Giờ cô không còn là người thân như trước nữa. Tiền Thái Hoa cũng nói, trước đây chỉ cần kiếm lương thực cho mình, bây giờ còn có 3 cái miệng nữa. Cố Thanh Hoan không thể chịu đựng được. Dì Thái Hoa, tôi không bỏ tiền ra mua. Chẳng lẽ dẫn già trẻ đến nhà gì nhé? Tiền Thái Hoa mặt tối sầm lại. Tôi không có ý đó. Nhà Hoài An, không phải mẹ chồng cô nói, bà ta chia cho cô đủ 300 cân lương thực sao? Đủ ăn đến mùa xuân năm sau sao? Sao cô còn ra ngoài mua lương thực? Mẹ chồng tôi nói vậy khi nào? Sao tôi không thấy trong nhà có một hạt lương thực? Sáng nay bà ấy nói bà ấy tự tay chuyển đến cho các cô. Chẳng lẽ không có? Đôi mắt Cố Thanh Hoan bỗng nhiên sáng lên. Cô ta đã có cơ hội. Tôi thề với trời, nhà tôi bây giờ sạch sẽ hơn cả hang chuột. Ở đâu ra lương thực? Không được, tôi phải đi tìm mẹ chồng tôi để xin lương thực. Nói xong cô lên xe chạy đi. Mấy bà già cũng vội vàng đi theo. Không xem thì uổng phí. Nhà lão nhĩ, sao cô lại ở đây? Mẹ, con đến chuyển lương thực. Vừa vặn có thể dùng xe đạp tự kéo về, không cần bố mẹ giúp đỡ. Lương thực gì chứ? Thức ăn của con ở viện giáo dục thanh niên. Không phải ở đây. Không phải mẹ đã nói với dì Vương sao? Tặng cho nhà chúng con 300 cân lương thực, không phiền mẹ tốn công, con tự mình đến kéo. Con đã nói mà, làm sao mẹ có thể tàn nhẫn như vậy, ném Hoài An và 2 đứa trẻ ra khỏi cửa không quan tâm được. Cố Thanh Hoan trực tiếp mang cho bà ta một cái mũ cao, nhìn nhiều người ở phía sau Cố Thanh Hoan. Lưu Quế Phương không thể để mất mặt được, cho đi 300 cân lương thực. Ngay cả ngũ cốc thô bà ta cũng không nỡ. Đừng đứng ở cửa nữa. Vào trong nhà rồi nói. Vào nhà rồi cho hay không cũng chỉ cần một câu nói của bà ta. Mẹ, con không vào đâu. 3 cái miệng trong nhà, hôm nay cả ngày còn chưa ăn uống, con còn phải về nhà nấu cơm. Mẹ đưa lương thực cho con là được rồi. Lương thực cái gì chứ? Muốn lương thực tự đi tìm. Lưu Quế Phương trong lòng tức giận. Con tưởng rằng Cố Thanh Hoan là một người dễ sai khiến, không ngờ còn có chút thủ đoạn. Mẹ, chuyện gì thế? Hứa Hoài Chí này là nhân vật nam chính trong sách. Kiếp trước Lâm Tiểu Mộng vứt bỏ chồng con, còn Hứa Hoài Chí bị cô ta bỏ rơi lại rất thành công. Đi kinh doanh trở thành người giàu. Mẹ đưa lương thực cho con đi, ít nhiều cũng cho bọn con qua khỏi mùa đông này. Trong nhà không có một hạt gạo. Mẹ đem lương thực cho em dâu đi, con sẽ tự mình xem mẹ cho lương thực. 2 đứa trẻ đang trong tuổi lớn, em hai không thể làm việc. Mẹ để con gái nhà người ta. Làm thế nào để nuôi một gia đình 4 người, 2 đứa con Hoàng giá cũng xứng ăn bột mì của nhà tôi. Với sự thúc giục của con trai cả, Lưu Quế Phương chỉ có thể đem Cố Thanh Hoan đến kho thóc lấy lương thực. Bà già này trong nhà rõ ràng có nhiều lương thực như vậy, nhưng lại bắt kẻ điên và 2 đứa trẻ. Đói chỉ còn lại da và xương. Cố Thanh Hoan lén lấy mỗi loại thực phẩm giấu một ít cho mình. Trong không gian phải có hàng trăm cân. Bởi vì giấu rất nhiều, cho nên lúc đầu nhìn không ra lắm. Hôm qua bà ta đuổi gia đình ngốc ra khỏi nhà, hôm nay lại đến tìm lương thực của họ. Cút ra, một đám lòng dạ sói. Con dám lấy lương thực trong nhà. Lương thực này có phần của các người à? Mẹ đang làm gì thế? Đứa trẻ nhỏ như vậy sao mẹ có thể xuống tay được chứ? Bà nội vừa lên đây liền muốn cướp lương thực đi. Con với em gái nói gì bà cũng không nghe. Tên nhóc ăn trộm này, đừng nói nhảm ở đây nữa. Cố Thanh Hoan, lương thực của tôi có phải cô ăn cắp không? Chỉ một lát như vậy đã mấy trăm cân. Những thực phẩm này cô nhất định phải bồi thường cho tôi. Cố Thanh Hoan nhìn bà ta như một kẻ ngốc. Mặc dù những gì bà ta nói đều là sự thật, nhưng ai sẽ tin chứ? Mẹ, lương thực là con cùng với mẹ cân. Vừa rồi 300 cân hơn 1 cân cũng không thừa. Mẹ đừng gây rắc rối nữa được không? Con thực sự không thấy sao? Thực phẩm trong nhà thật sự thiếu mấy trăm cân, chính là mất trong hôm nay. Lưu Quế Phương nóng lòng muốn con trai tin lời của mình.
Nhưng Hứa Hoài Chí cho rằng bà ta cố ý kiếm chuyện. Anh cả, có phải anh trơ mắt nhìn chúng em đói chết không? Đến bây giờ mẹ còn muốn đổi cách lấy lại lương thực. Thật sự không muốn cho chúng tôi đường sống nữa. Ai không cho các ngươi đường sống? Cố Thanh Hoan mau giao lương thực của tôi ra đây. Lưu Quế Phương tức giận liền muốn xông tới đây động thủ. Hứa Hoài Chí vội vàng kéo mẹ quay về. Em dâu, em cứ làm việc trước đi, bọn anh về đây. Cố Thanh Hoan giả vờ lấy từ trong túi, thực ra là từ không gian, lấy ra mấy viên kẹo sữa thỏ trắng. Mẹ ơi, cái này là cho chúng con à? Cố Thanh Hoan không ngờ, cô bé rất tự nhiên gọi mình là mẹ. Ăn đi, mẹ có thể đừng đi không? Anh trai và con có thể ăn ít hơn một chút. Cũng sẽ làm việc chăm chỉ được không? Yên tâm, mẹ không đi, mẹ sẽ chăm sóc các con. Thật không? Đến thật hơn cả Ngọc trai. Đại bảo, con đưa Bội Bội lau sạch trong nhà. Mẹ còn có việc, nếu các con hoàn thành nhiệm vụ, buổi tối thường ăn gà quay, có thể làm được không? Con có thể làm được, mẹ mau đi đi. Con và anh trai sẽ dọn dẹp sạch sẽ. Con sẽ dọn dẹp thật sạch. Cố Thanh Hoan gật đầu. Cô ấy còn rất nhiều việc phải làm. Chuyện này chỉ có thể dựa vào hai đứa trẻ rồi. Xin hỏi đại đội trưởng Đoàn có ở đó không? Cô gái, cô tìm tôi có chuyện gì vậy? Cố Thanh Hoan không nói những lời thừa thãi, trực tiếp lấy ra từ trong túi, đồng hồ lấy từ không gian đưa qua. Đoàn Sinh Phát chưa bao giờ nhận được một món quà quý giá như vậy. Trong cửa hàng bách hóa bán được hơn 300 tệ. Cô muốn tôi làm gì? Rớt người phóng hỏa không thể làm được. Chú ơi, chú thấy tay con trói gà còn không làm chặt. Sao có thể rớt người phóng hỏa? Chỉ là có một việc muốn cầu xin chú. 3 người trong chuồng bò của chú là người thân của tôi. Mẹ tôi vừa bị gãy tay, ông bà tôi già yếu. Nếu cứ làm như trước, họ sẽ mất mạng. Tôi muốn chú sau này chăm sóc họ nhiều hơn, sắp xếp cho họ việc nhẹ nhàng một chút. Cô yên tâm đi, tôi Đoàn Sinh Phát mặc dù yêu tiền, nhưng nhận đồ rồi, việc đã hứa chắc chắn sẽ làm tốt cho cô. Tôi tin vào chú, vậy thì nhờ vào chú. Còn một điều nữa, hôm đó mẹ tôi bị người khác đẩy xuống dốc. Xin chú vui lòng giúp chú ý đến thủ phạm, nếu ai đó tiết lộ. Xin vui lòng cho tôi biết, sau khi xong việc sẽ có hậu tạ lớn. Nói xong cô ấy lấy ra kẹo thỏ trắng từ trong túi quần. Nếu không chê, kẹo sữa thỏ trắng lớn này cho những đứa trẻ trong nhà ăn vui miệng. Không chê, cô yên tâm, tôi sẽ cho cô biết ngay khi có tin tức. Đây là kẹo thỏ trắng, chỉ mua được ở thành phố, thật là một thứ tốt. Đúng rồi, ông tôi làm việc ngoài đồng. Chú xem có thể. Được. Bảo ông lão đừng làm nữa. Ngày mai tôi sẽ sắp xếp người đi làm. Vậy thì cảm ơn chú. Sao con lại ở đây? Ông ngoại, con đã nói với đại đội trưởng rồi. Chú ấy hứa sau này sẽ chăm sóc mọi người, sắp xếp việc dễ dàng. Ông không cần phải lo lắng về công việc trên cánh đồng này nữa. Ngày mai chú ấy sẽ sắp xếp người khác làm. Đoàn Sinh Phát là một người không làm việc mình không có lợi. Có phải ông ta đến Trung Vệ Thiên gấp gáp? Nhìn cháu gái, sợ cô ấy vì mình mà làm chuyện gì ngu ngốc. Ông ngoại không phải như vậy đâu. Con đã đưa tiền cho ông ta. Trung Vệ Thiên thở phào nhẹ nhõm. Trong khoảnh khắc đó, ông ấy nghĩ đến khả năng xấu nhất. Tưởng cháu gái bị bắt nạt, dọa đổ mồ hôi lạnh. Xuyên vào năm 80, để cứu mẹ ruột, phải bán mình cho một người điên phải chăm sóc. Nhưng nam thanh niên luôn thích tôi lại không ngồi yên được nữa. Tôi thích em lâu như vậy rồi, tại sao em lại kết hôn với một kẻ điên? Em sẽ phải hối hận. Tôi kết hôn với ai không cần phải báo cáo với anh. Đây là xe của anh, tôi dùng xong rồi, cảm ơn. Còn nữa, tôi là người có gia đình, sau này đừng quấy rầy tôi nữa. Cố Thanh Hoan chờ xem em có thể sống tốt như thế nào. Trần Giang Hà là người giàu nhất trong đám thanh niên trí thức. Ngoại hình của Cố Thanh Hoan vượt trội, thật sự làm cho rất nhiều nam thanh niên có học thức đối với cô ta rung động. Trần Giang Hà là một trong số người cầu hôn đó. Nhân tiện, lương thực của tôi vẫn còn ở viện giáo dục thanh niên. Làm phiền đồng chí Khâu đưa cho tôi phần lương thực còn lại. Khâu Thục Hà chủ yếu quản lý việc vận chuyển của viện giáo dục thanh niên. Lương thực của mọi người là do cô ta quản lý. Thục Hà đột nhiên bị nhắc tên, cô ta chậm rãi trả lời một tiếng. Làm phiền nhanh lên được không? Tôi còn có việc, suýt nữa thì quên mất. Bây giờ cô làm mẹ kế cho người ta. Khâu Thục Hà cũng lo lắng cô không cầm được. Cô vội cái gì chứ? Tôi cầm được hay không thì không cần phiền cô bận tâm. Có rảnh rỗi thì nên lo lắng cho bản thân nhiều hơn đi. Giang Tuyết tức giận không được, vốn là muốn trừ lương thực của cô ấy, chơi cô ấy một cái. Nhưng nghe nói Cố Thanh Hoan buổi chiều đến Lưu Quế Phương chiến tích đòi lương thực, cuối cùng cũng không dám giữ lại không đưa nữa. Cố Thanh Hoan thành công lấy được khẩu phần ăn của mình, tổng cộng 350 cân. Có ai có thời gian giúp tôi đưa về nhà không? Tôi cho người đó 1 cân ngô. 1 cân ngô xay thành bột ngô đủ ăn 2-3 bữa rồi. Cô gái có khẩu phần ăn ít thì 4 bữa cũng được. Tôi có thể đến tôi có được không?
Được rồi, vậy thì làm phiền hai người rồi. Trần Giang Hà mặt âm trầm không nói gì. Cố Thanh Hoan thà bỏ lương thực tìm người khác, cũng không nhờ hắn giúp, trong lòng thầm chiến đấu. Một số người bây giờ đã trở thành con dâu bí thư, học cách hào phóng rồi. Chính mình cũng không ăn no còn ở đây làm thiện tài đồng tử. Cô xong chưa? Bớt ở đây nói nhăn nói cuội, có gan thì đánh một trận. Giang Tuyết giật mình. Ngày xưa, mỗi lần cô ta mỉa mai, Cố Thanh Hoan đều im lặng là vàng, không để ý đến cô ta, không ngờ lần này lại cứng rắn. Được rồi, Giang Tuyết, nói ít vài câu đi. Không đánh phải không? Không đánh thì im mồm đi. Còn có lần sau, gặp cô một lần đánh cô một lần. Giang Tuyết tức giận chạy về phòng. Cố Thanh Hoan về đến nhà, nhìn thấy ngôi nhà được hai đứa trẻ dọn dẹp sạch sẽ. Lấy gà quay ra, các con nhìn xem đây là cái gì. Wow, gà quay. Mẹ thực sự mang gà quay về cho chúng con. Hôm nay các con làm việc rất tốt, giúp mẹ giải quyết một vấn đề khó. Đây là phần thưởng cho các con, mau đến ăn đi. Wow, thơm quá mẹ ơi. Nước miếng thèm ăn của Bội Bội sắp chảy ra rồi. Đại Bảo cũng bị con gà quay này làm cho mê mẩn. Hai con mau ăn đi. Phần này là của bố các con. Đại Bảo giúp đút. Mẹ ơi, bố không phải là người xấu. Bố là người tốt nhất trên thế giới này. Bố, tự nguyện bị trói lại là vì chúng con. Nếu không ai cũng không đánh bố. Cô bé nói đến đây rõ ràng có chút nghẹn ngào. Lúc bố mới về thật sự rất tốt. Con thường xuyên đưa chúng con lên núi hái trái cây. Sau đó có một lần, chúng con gặp một con lợn rừng trên núi. Lợn rừng suýt làm anh trai bị thương. Bố dùng hết sức đánh chết con lợn rừng. Sau đó bố liều mạng chạy như điên trong rừng. Gặp người là đánh. Sau đó hình như bố đột nhiên tỉnh lại. Không lâu sau đó lại đánh nhau với người trong làng. Sau khi tỉnh lại, bố tự nguyện bị mọi người trói lại. Bố sợ rằng ông ấy sẽ phát điên lại và làm tổn thương chúng con. Lúc này mới tự nguyện bị người ta trói lại. Hứa Hoài An là từ quân đội xuất ngũ trở về. Tình huống này, nó giống như hội chứng tâm lý sau chiến tranh. Là người sau khi gặp phải hoặc đối mặt với áp lực lớn, trạng thái tâm lý tạo ra hậu quả của rối loạn nghiêm trọng. Vậy thời gian bố tỉnh lại nhiều không? Bình thường có phản ứng gì? Năm nay thời gian tỉnh táo của bố càng ngày càng ít lại. Thường xuyên mở to mắt đến bình minh. Có đôi khi còn tự nói chuyện. Có người lạ bước vào bố sẽ rất kích động. Phản ứng rất mạnh. Đại Bảo đưa túi nhỏ của bố cho Cố Thanh Hoan xem. Cố Thanh Hoan mở ra, lập tức ngơ người. Lần đầu tiên nhìn thấy nhiều quân huy như vậy. Hơn nữa nó lại còn của một người. Điều này có nghĩa là anh ấy đã từng phục vụ đất nước và nhân dân tận tâm tận lực. Sau khi nghe xong, các con yên tâm đi, bố sẽ ổn thôi. Thật sao? Đến thật. Mẹ hứa các con nhất định sẽ tìm cách trị cho bố. Vì Bạch Nguyệt Quang trong tim, cô ta bỏ rơi chồng con, lấy hết tiền của gia đình. Kết quả anh ta bí mật ngủ với người bạn thân nhất của mình. Hai người đánh thuốc mê và ném cô ta vào hang ổ của người ăn xin. Cuối cùng kết cục là chết trên đường phố. Chồng cũ trở thành doanh nhân, tiền tài vô số, tái sinh trở về. Cô ta quyết định chăm sóc tốt cho chồng và con trai, xoay chuyển tình thế. Vợ à, em bị sao vậy? Không có gì. Chỉ là một giấc mơ, không ngờ rằng một đời đấu tranh giành muốn tìm một ngôi nhà tốt. Thực ra là ngày trước mắt, mình sẽ không bao giờ làm điều ngu ngốc như vậy. Chỉ cần kiên nhẫn chờ chồng phát đạt. Nhưng kiếp trước, Cố Thanh Hoan sau khi cưới người điên không phải đã chết rồi sao? Lẽ nào cô ta cũng sống lại rồi sao? Ngay lúc này, Lưu Quế Phương hai tay chống hông đứng trong sân chửi bới. Cả hai đứa đều cần mặt mũi, chỉ có tôi là người xấu đúng không? Nếu không phải tôi tính toán cẩn thận, các ngươi đâu có ngày tốt lành hiện tại. Mẹ à, em trai vốn dĩ đã điên rồi, không cho lương thực, mẹ bảo xem họ ăn cái gì. Chẳng lẽ trước đó sao? Con thật không biết suy nghĩ. Thức ăn của mẹ bị thiếu, chắc là họ làm. Thằng bé kia còn dám cắn ta. Nếu không phải con ngăn cản, hôm nay mẹ nhất định phải cho họ biết mặt. Mẹ à, lúc trước mẹ đã lấy đi khoản trợ cấp hưu trí rồi. Tổng cộng ít nhất là vài ngàn. Con đuổi người ta ra ngoài, ngay cả một ít lương thực cũng không nỡ cho sao? Tại sao con lại cho họ lương thực? 300 cân lương thực này, những năm đói kém đủ cho một gia đình một năm rồi. Lưu Quế Phương đang tức giận mắng một trận. Hứa Hoài Chí nào dám nói nữa, im lặng nháy mắt, cho đứa con trai xem náo nhiệt bên cạnh. Đại Thành hiểu ý ngay. Bà nội khi nào ăn cơm ạ? Con đói rồi đến cháu trai tôi đó rồi sao? Con đợi tí, bà nội làm xong ngay lập tức. Nhà bà còn một ít đồ ăn vặt, lấy vài miếng cho con ăn. Một buổi sáng, Cố Thanh Hoan bị đồng hồ báo thức 6 giờ đánh thức trong không gian.
xuyên vào năm 80. Bây giờ còn có một gia đình già yếu bệnh tật phải chăm sóc, phải giật dậy tinh thần thôi. Đại bảo, những thứ này đều là con hái ngày hôm qua sao? Những loại rau dại này có thể làm thành bánh bao rau để ăn. Lương thực còn có thể bảo quản đầy đủ. Đại bảo thật lợi hại, nhận ra nhiều rau dại như vậy, buổi trưa chúng ta sẽ ăn nó. Đây là lần đầu tiên đại bảo được khen ngợi, rất vui. Sau này con sẽ tìm thêm nhiều rau dại hơn nữa. Ngoài ra còn có lâm sản trên núi. Cố Thanh Hoan nhìn đống rau dại, số lượng này cũng quá nhiều. Ước tính phải mấy cân, 10 cân ăn tơi còn được. Ăn liên tục cô ấy không chịu được. Đây là những món ăn hoàn toàn hoang dã và không ong nhiễm. Treo lên máy bán hàng tự động thử xem, có lẽ có thể bán được. Nhưng thứ này để mẹ xử lý, con đi chăm sóc em gái và bố. Nói làm là làm, Cố Thanh Hoan lặng lẽ ôm rau dại, đem vào trong không gian. Tổng cộng 8 cân 6 lạng rau dại bán được 200 tệ. Cố Thanh Hoan ra khỏi không gian, với món trứng tráng buổi sáng, cho Hứa Hoài An ăn. Ăn cơm thôi, tôi đút anh không được cắn tôi đấy. Lúc này Hứa Hoài An đã tỉnh táo rồi. Cảm ơn cô. Anh tỉnh lại rồi à? Mê mơn đến Cố Thanh Hoan có rất nhiều chuyện muốn trao đổi với anh ấy. Bởi vì có thể dây tiếp theo thần trí của ta lại không bình thường. Hứa Hoài An, bệnh này của anh thực ra là một loại bệnh tâm lý, khác với bệnh thần kinh. Anh biết không? Mê mơn đến mê mơn, có nghĩa là biết phải không? Tên này kiểm chữ như vàng. Xem ra phải cho anh ta xem một chút lợi hại. Sau nghiên cứu của tôi, anh đây là một loại do kích thích chiến tranh, bệnh tâm lý gây ra. Anh đã phải chịu đựng trong chiến tranh, hoặc chấn thương tâm lý nghiêm trọng. Đúng không? Có anh thấy máu, sẽ không thể kiểm soát được cảm xúc của mình, bắt đầu lo lắng. Cố Thanh Hoan thấy sắc mặt Hứa Hoài An thay đổi. Từ lúc đầu còn nghi ngờ đến khó mà tin được. Bởi vì cô ấy nói, tất cả đều là thật đã xảy ra với anh ta, không thiếu một từ. Cô biết bệnh này, có trị được không? Tôi từng nghe người ta nói về căn bệnh này. Đây là bệnh tâm lý. Người xưa nói tâm bệnh cần phải có tâm dược. Cuối cùng phải tự dựa vào chính mình thoát khỏi tâm ma, nhưng vẫn còn một số cách có thể suy nghĩ. Cách gì? Tôi đã chỉ định một phương án điều trị cho anh, giúp anh đối mặt với chấn thương tâm lý, đánh bại nó. Từ bây giờ, anh phải hợp tác điều trị với tôi, chờ anh khỏe hơn một chút. Không cần phải bị trói như thế này. Tôi sẽ tìm cơ hội để đưa anh đến bệnh viện lớn ở thủ đô, tìm bác sĩ tâm lý tốt nhất. Nói không chừng có thể có cơ hội chữa lành. Cố Thanh Hoan vẽ cho anh ta một cái bánh, nhưng anh ấy thực sự muốn ăn chiếc bánh này. Phải bán mình cho một người điên. Nhưng không lâu sau lại bị mẹ phát hiện. Hoan Hoan, con nói thật với mẹ đi, con lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Mẹ, ông bà, con kết hôn rồi. Trái tim của ba người cùng lúc rơi xuống đáy vực. Anh ấy là một cựu quân nhân, trước khi xuất ngũ từng là phó tiểu đoàn trưởng. Vậy tại sao nó lại xuất ngũ? Tình hình của nó con có rõ không? 2 năm trước, sau một trận chiến, đột nhiên sinh ra bệnh tâm lý nghiêm trọng, buộc phải xuất ngũ. Sau khi xuất ngũ, chấn thương tâm lý ngày càng nghiêm trọng, nếu như bị kích thích sẽ làm hại người khác. Một thời gian trước, bố mẹ anh ấy muốn tìm người chăm sóc anh ấy, con muốn chăm sóc giúp đỡ anh ấy nên đã đồng ý rồi. Cố Thanh Hoan đã cố gắng hết sức để làm đẹp hình ảnh của Hứa Hoài An. Nói hay hơn, người này vẫn là một bệnh nhân có vấn đề về tâm thần. Con đã nhận bao nhiêu tiền từ nhà nó, mẹ sẽ đi tìm họ. Cho dù hôm nay một đầu đâm chết trước cửa nhà nó, cũng phải đòi lại con gái. Mẹ, con tự nguyện đấy. Hơn nữa bệnh của anh ta có thể chữa được. Thay vì kết hôn với mấy người thanh niên có học thức, hoặc là người đàn ông miền núi không biết chữ lớn. Đây đã là kết quả tốt nhất rồi. Con rất hài lòng. Con thật sự thích nó. Đúng vậy, hơn nữa nuôi anh ấy cũng đơn giản, cho cơm ăn là được. Trung Tử Quân nghĩ đến số tiền điều trị cánh tay là Hoan Hoan của bà ấy dùng cả đời để đổi lấy. Không thể ngừng đau lòng. Hoan Hoan, con vất vả rồi, mẹ làm con chịu khổ rồi. Mẹ đừng nói thế. Ông ngoại, bà ngoại, mẹ. Trời sắp tối rồi, con phải quay về đây. Ở nhà còn có 3 người đang chờ ăn cơm đây. Cái gì? 3 người? Cố Thanh Hoa lúc này mới nhớ ra mình vừa quên nói về 2 đứa trẻ. Mê mơ, cái này, anh ta có 2 đứa con ở nhà. Một trai một gái, một đứa 6 tuổi, một đứa 4 tuổi. Con còn giấu chúng ta chuyện gì nữa? Mẹ không yên tâm, hôm nay mẹ phải quay về với con xem. Trung Vệ Thiên và Trình Thục Anh cũng đồng ý. Cố Thanh Hoan thấy Trung Tử Quân nhất quyết muốn đi. Cô ấy chỉ có thể thỏa hiệp. Nếu đã như vậy, mẹ đến đó nghỉ ngơi một thời gian. Ở chuồng bò nhất định phải làm việc, cũng không thể hồi phục tốt. Nếu như vậy, chuyện này cần phải tìm Đoàn Sinh Phát. Con sẽ đi tìm ông ta, đồng chí Tiểu Cố. Chuyện lần trước nói, tôi vẫn chưa có tin tức gì. Không phải chuyện lần trước, đại đội trưởng đoàn không có việc gì đến Tam Bảo Điện. Hôm nay đến đây có chút việc khác cầu xin chú. Mẹ tôi vừa xuất viện, cánh tay vẫn chưa cử động được. Tôi muốn bà ấy về nhà tôi dưỡng một thời gian, bị thương rất nặng.
Dưỡng thương trong chuồng bò, chú xem có được không? Đoàn Sinh Phát không ngờ là chuyện này. Nếu bị báo cáo, người đáng lẽ phải được cải tạo trong chuồng bò, đi hưởng hạnh phúc rồi. Không thể giữ được vị trí của ông ta. Đại đội trưởng Đoàn sẽ không làm khó chú đâu. Tôi sẽ giấu kỹ bà ấy trong nhà không lộ mặt. Sẽ không ai biết. Vậy được, các người làm việc cẩn thận chút. Bên này tôi sẽ lo mọi thứ. Vậy thì cảm ơn chú rất nhiều. Đại Bảo, Bội Bội, mua cho các con 2 bộ quần áo mùa đông. Đến xem đến mẹ à. Tất cả đều mua cho chúng con sao? Đẹp quá. Thích là được rồi. Đại Bảo cũng hiếm khi vui vẻ như vậy. Thằng bé đã thấy rồi, không chỉ có bọn chúng, bố cũng có 2 bộ. Mẹ ơi, mẹ chỉ mua cho chúng con thôi sao? Mẹ cũng mua cho mình vài bộ chứ. Của mẹ ở bên ngoài, nhưng thứ này đều là của các con. Một cảnh ấm áp của 3 người rơi vào mắt Hứa Hoài An. 2 ngày này, anh ta cảm giác thâm tâm của mình sự thoải mái chưa từng có. Cảm ơn, vất vả cho cô rồi. Anh tỉnh rồi, thật đúng lúc. Những thứ này đều mua cho anh và 2 đứa trẻ. Anh có muốn thử không? Tôi không cần thử đâu. Vất vả cho cô mua những thứ này. Cảm ơn vì đã chăm sóc 2 đứa trẻ. Cảm ơn lòng tốt quý giá của cô. Nếu thật sự có thể khôi phục, sau này cái mạng này là của cô. Cố Thanh Hoan vô thức đỏ mặt. Đúng rồi, hôm nay tôi sẽ đi nhận lương hưu. Tổng cộng 405 tệ. Thêm vào đó những thứ này, chi phí khoảng 100 đồng. Cô không cần báo cáo với tôi đã nói rồi. Sau này tiền trong nhà đều do cô tự do sử dụng. Bên mẹ cô đã tốt hơn chưa? Nếu cần gì thì không cần thương lượng với tôi. Tiền trong nhà cô đều có thể dùng. Cũng mua cho họ một ít đồ dùng mùa đông đi. Hôm nay mẹ tôi đã xuất viện rồi. Chỉ là đến Cố Thanh Hoan dừng lại. Sao vậy? Chỉ là mẹ tôi biết chuyện này có chút không yên tâm. Muốn đến xem. Hứa Hoài An hiểu ngay lập tức. Người mẹ nào nghe nói con gái lấy một người điên không thể tự chăm sóc đều sẽ bị dọa thôi. Vậy khi nào mẹ vợ đến? Chờ trời tối một chút, tôi sẽ đi đón người. Cánh tay bà ấy bị thương rất nặng. Tôi muốn bà ấy ở nhà một thời gian. Đúng rồi, tôi còn nói với bà ấy là tôi tự nguyện cưới anh. Anh đừng nói lỡ lời. Nếu như trong lời nói có gì đó xung đột, xin anh hãy bỏ qua cho. Tôi có thể hiểu, tình huống của tôi bây giờ như này, thật sự rất phiền cô. Mẹ vợ tức giận như thế nào cũng nên. Tôi chỉ biết ơn. Hay là tôi sẽ giúp anh nới lỏng sợi dây thừng ở thân trên nhé. Anh có thể ngồi dậy thử quần áo mới. 2 ngày nay hoặc là nước suối hoặc là thuốc. Hiếm khi anh ấy có tâm trạng ổn định như vậy. Chỉ cần thả lỏng phần thân trên chắc là không sao chứ. Mẹ có được không? Vậy thì tốt quá rồi. Bố ơi, bố cũng thử quần áo mới đi. Rất thoải mái và ấm áp. Hay là thôi đi, lỡ như tôi đến đừng lỡ như nữa. Chỉ thả lỏng phần trên cơ thể không thành vấn đề. Hơn nữa tâm trạng của anh bây giờ khá ổn định. Thử đi đến Hứa Hoài An chỉ có thể đồng ý thôi. Cố Thanh Hoan giúp tháo dây thừng, sau đó tự giác vào bếp nấu cơm. Chiếc đồng hồ anh ta mua với giá 5 tệ, đổi lại bán thành 200 tệ. Người mua không chỉ cảm thấy rẻ, thậm chí còn muốn tăng giá. Chú, chiếc đồng hồ trên tay chú đã mua được bao nhiêu tiền? Đầu 300, sao vậy? Nếu tôi nói tôi có một lô đồng hồ như thế này, chỉ cần 200 tệ, không biết chú có hứng thú không? Cháu gái lớn đáng giá mua cho tôi 200 tệ một cái. Lô đồng hồ này của bạn tổng cộng có bao nhiêu cái? Tất cả đều là màu như vậy sao? Tổng cộng là 20 cái. Tất cả đều là màu giống hệt nhau. Chú có thể kiểm tra hàng trước khi đưa tiền. Cháu gái lớn, tôi nhận hàng này rồi. Đây là 4.000 tệ. Cầm lấy, nhớ là ra khỏi cánh cửa này. Cô chưa bao giờ đưa tôi đồng hồ. Tôi cũng không đưa tiền cho cô. Quy tắc cháu hiểu, chú Lộ yên tâm. Đúng rồi, người lớn tuổi trong nhà thích rượu Mao Đài. Tôi muốn mua một ít ở cửa hàng bán thực phẩm của chú. Cố Thanh Hoan từng nhìn thấy một cuộc đấu giá nào đó. Một chai hoa hướng dương 76 năm, đặt giá cao 500.000 nhân dân tệ. Bây giờ mới 75 năm, nhưng các loại Mao Đài thông thường khác cũng không thể bỏ lỡ. Không thành vấn đề, cho cô 4 chai có đủ không? Cảm giác thật tốt. Cảm ơn chú Lộ. Cố Thanh Hoan về nhà, đem chiếc xe đạp hôm qua dùng để đón mẹ về trả cho viện giáo dục thanh niên. Vừa đến viện giáo dục thanh niên đã nhìn thấy cục diện cãi vã trước mắt. Lâm Chi Thanh, có chuyện gì vậy? Đó là em chồng của cô, Hứa Mỹ Linh, sáng sớm đã tặng 2 quả trứng cho Trần Giang Hà. Giang Tuyết không nhịn được, nói người ta công xuề đuôi, tự mình đa tình, sau đó như vậy. Giang Tuyết, cô chờ cho tôi sẽ cho ba tôi trị cô. Cô nghĩ bố cô có chức cao bao nhiêu? Còn muốn trị tôi, cô gái quê mùa. Sao tôi tặng 2 quả trứng cho anh Giang Hà? Cô ở đây tiếc giận gì chứ? Cũng không nhìn xem cô vai không thể nâng tay không thể nhấc. Cũng thích anh Giang Hà nhà tôi. Cô cũng không về so lại xem mình có hình dáng gì. Nhanh chóng lấy 2 quả trứng của cô và biến đi. 2 quả trứng còn chạy tới tỏ vẻ cho mượn ân tình. Dám bảo tôi cút, xem tôi hôm nay không đánh chết cô. Cố Thanh Hoan nhìn 2 người bọn họ đánh thật là vừa lòng người. 2 người nhanh chóng bị thanh niên có học thức giữ lại, sau đó tuyên bố giải tán. Khi Cố Thanh Hoan sắp về đến nhà,
Nghĩ đến người mẹ mới đến hôm qua, phải làm một bữa ngon mới được, lấy một con gà lôi ra khỏi không gian. Con nhặt được nó trên lề đường khi đi về. Nó cũng không phải là đá. Bên đường có khắp mọi nơi, nhặt một con gà lôi dễ dàng như vậy. Cố Thanh Hoan vui vẻ nói, trưa nay làm cho mẹ nấm hầm gà. Con thấy bánh hấp nhỏ bên cạnh phơi sắp khô rồi, vừa vặn hầm gà. Con bé này, buổi trưa làm gà hầm nấm, buổi sáng còn phải ăn trứng. Cách này của con, bao nhiêu lương thực cũng không đủ ăn. Mẹ, con biết rồi, mẹ nhìn xem gia đình này trừ con Người ra nào không cần bồi bổ sức khỏe chứ. Cứ nghe con đi, chữa vết thương sớm là quan trọng nhất. Đại Bảo đột nhiên nhớ ra cái gì. Mẹ ơi, rau dại con hái đâu rồi? Sáng hôm qua mẹ mang đến quận bán rồi. Bán được bao nhiêu tiền? 2 xu đến quá nhiều rồi. Con phải lên núi hái rau dại. Hái thật nhiều đem bán đổi lấy tiền. Con cũng đi đến vậy được. Mẹ dẫn các con lên núi đi một vòng. Mẹ, lát nữa mẹ nấu một nồi cơm nhé. Mẹ lấy bên dưới tủ. Gì chứ, cơm sao? Cố Thanh Hoan, có phải tiền trong túi con đang nhảy không? Tiêu không hết à? 3 cái bánh bao là được rồi. Làm gì cần cơm chứ? Trung Tử Quân nóng lòng muốn túm lấy tay con gái hét lên. Nghĩ gì vậy chứ không muốn sống nữa à? Dù sao con không quan tâm, trưa nay còn nhất định phải ăn cơm trắng. Cô ấy bắt đầu giở trò. Hai đứa đó nhỏ cười tươi. Được nấu cho con đến cùng lắm là nấu cơm trắng cho bọn nhỏ. Tự mình ăn bánh bao dù sao cũng có thể tiết kiệm một ít. Mẹ nhớ làm phần của 5 người nhé. Mẹ nấu ít hơn 1 phần. Trưa nay con không ăn nữa. Không ăn thì thôi, nha đầu có phải con thiếu đánh không? Nhưng phương pháp kích động của Cố Thanh Hoan vẫn hữu dụng. Sợ con gái thật sự không ăn cơm, Trung Tử Quân cắn răng nấu cơm trắng của 5 người. Đi ra ngoài, người khác hỏi nhà chúng ta ăn cái gì uống cái gì. Hai con trả lời sao? Chúng con ăn cơm, bánh bao. Ngoài ra còn có mì. Không thể nói thế. Tại sao những thứ này đều là thứ chúng ta ăn qua mà? Bố nói lòng người không đủ rắn nuốt voi. Không lộ ra ngoài, chúng tôi ăn ngon như vậy. Những người không bằng chúng ta sẽ sinh ra oán hận. Ghen tị với chúng tôi, chắc chắn sẽ gây rắc rối. Cố Thanh Hoan không ngờ, Hứa Hoài An còn dạy trẻ em những thứ này, một cảm giác rất hài lòng. Đại Bảo nói rất đúng, có tai không lộ, cho nên sau này người khác hỏi về thức ăn và quần áo trong nhà, nhớ trả lời là chúng tôi muốn kiếm tiền một cách lặng lẽ. Im lặng làm giàu. Ha ha ha. Trên cây rõ ràng mọc đầy trái cây dại. Mọi người thà chết đói còn hơn ăn nó. Nhưng khi Cố Thanh Hoan đi ngang qua nhìn thấy, ánh mắt sáng lên. Mẹ ơi, trái cây này có độc. Ăn nó có thể sẽ nôn mửa và đau đầu. Ở đâu có độc chứ? Rõ ràng là một loại dược liệu, tên là ngũ vị tử. Chúng tôi tháo nó ra và bán. Đáng giá hơn rau dại. Con còn biết mấy nơi có loại trái màu đỏ này. Nói xong mấy người liền bận rộn. Cố Thanh Hoan còn lén lút giấu rất nhiều vào không gian. Nhưng vừa hái xong đã gặp được Lâm Tiểu Mộng tái sinh. Thanh Hoan, vết thương của mẹ em vẫn ổn chứ? Chúng ta đều là những thanh niên có học thức, bây giờ còn là em dâu. Sau này phải thường xuyên qua lại. Không làm phiền chị dâu lo lắng. Chúng tôi không phải là người chung đường. Sau này vẫn là nước giếng không phạm nước sông tốt hơn. Lâm Tiểu Mộng nghẹn ngào, không ngờ rằng sự quan tâm của mình đổi lại sự thờ ơ. Lòng tốt coi như lá gan lửa. Những lời vừa rồi coi như tôi chưa từng nói. Hy vọng sau này em vẫn luôn chính trực như vậy. Nói xong liền đi. Theo tiết tấu của sách, lúc này, cô ta hẳn là đã phát hiện phúc lợi không gian của mình rồi và đã hấp thụ thành công vận may của một tên khốn trong làng, sau đó lên núi tìm một cây sơn sâm trăm năm tuổi. Đại Bảo, bồi bồi nhớ kỹ này. Sau này đồ của người khác không được lấy, cho dù là một bát nước cũng đừng uống. Đặc biệt là những người ở nhà cũ, phòng thủ tuyệt đối không được lơ là, phải nhìn trước sau và thận trọng trong mọi việc. Mẹ, con biết rồi. Không có việc gì mà tỏ ra ân cần, không gian cũng là trộm. Đúng vậy, Đại Bảo nhất định phải trông chừng em cho thật tốt. Không được ăn bất cứ thứ gì người khác cho. Mẹ cứ yên tâm, con nhất định sẽ trông chừng em. Đời trước, hai đứa trẻ này chính là bị Lâm Tiểu Mộng hút vận may. Cuối cùng kết cục là chết thảm. Mình sẽ không bao giờ để điều đó xảy ra trong đời này. Mấy người đang thu dọn, một giọng nói không thân thiện lắm xen vào. Nhà Hoài An, nhà cô không mở nồi à? Định lấy trái cây đỏ làm cơm nấu. Dì Thái Hoa, nhà dì sống bên biển phải không? Quan tâm nhiều vậy, có thời gian thì cứ lo lắng cho bản thân đi. Trong sách đối tượng thứ hai Lâm Tiểu Mộng ra tay, đó là Tiền Thái Hoa. Tiền Thái Hoa mất đi vận may, đàn ông chết sớm. Con trai đầu cờ tích trữ nên đã ăn đạn. Tiền Thái Hoa không chịu nổi đả kích cũng tự sát. Nhà Hoài An, tôi vốn biết cô rất hiếu thảo. Tôi nên thay Thu Lâm nhà tôi cầu hôn cô.
Đừng nói 100 tệ, 101 tệ tôi cũng sẵn sàng đưa. 101 tệ, dì Thái Hoa, dì không nói ra không xấu hổ à? Qua đò đó ăn nhiều sẽ bị trào ngược exit, đau bụng, mệt mỏi. Cô đừng có xem nó thành cơm ăn thật đấy. Tôi biết rồi, dì yên tâm. Tiền Thái Hoa con người này chính là thích tám chuyện. Nói chuyện khó hơi nghe một chút nhưng tâm hại người thì không có. Đại Bảo thấy Cố Thanh Hoan có nhiều ác cảm Tiền Thái Hoa. Đại Bảo nhỏ giọng nói: Mẹ à, bà Tiền không phải người xấu, có lần con đói mấy ngày. Bà ấy còn lén cho con một miếng bánh mì đen. Cố Thanh Hoan trong lòng nhiều cảm xúc phức tạp, những gì vừa nãy dì ấy nhắc nhở mình, cũng nên giúp dì ấy một cái, nhưng cũng không thể xông lên vào nhà nói với dì ấy, không thể uống nước của Lâm Tiểu Mộng, cẩn thận vận may bị cướp mất. Đi một bước xem một bước thôi. Hoan Hoan, bây giờ các con dọn ra ngoài sống. Khu đất này được phân phối như thế nào? Hạt giống phải trồng nhanh lên. Nếu không cả mùa đông không ăn cơm là không được. Ở đây phân chia theo lao động. Một lao động có 2 phần, tự mình giữ đến chỉ có 2 phần em là không đủ. Hoan Hoan, ngày mai con đến đội hỏi xem. Hoài An là cựu quân nhân, cũng nên cho nó đất riêng mới đúng. Ngày mai con sẽ hỏi. Đúng rồi, khu đất riêng bên viện giáo dục thanh niên. Lần trước họ không cho thức ăn. Ngày mai con sẽ đi tìm họ. Bạn nói rõ ràng với họ. Hứa Hoài An nghe hai mẹ con nói chuyện, trong lòng rất yên tâm. Tự mình cũng không giúp được gì, con cần người chăm sóc. Cố Thanh Hoan chú ý đến sự cô đơn của Hứa Hoài An. Còn về Hứa Hoài An, 2 ngày nay hình như anh tỉnh táo ngày càng nhiều. Cảm thấy thế nào? Tôi cảm thấy mấy ngày nay, tâm trạng của mình ổn định hơn rất nhiều, cũng có thể tự điều chỉnh kiểm soát, không dễ cáu kỉnh như vậy đâu. Vậy thì tốt, chờ anh từ từ có thể kiểm soát cảm xúc của mình, cũng nên tháo dây thừng trên chân. Buộc lâu rồi, chân bạn sẽ bị phế mất. Mê mâng, Trung Tử Quân lấy cớ đi ra ngoài đun nước, để lại không gian cho hai đứa nhỏ nói chuyện. Đúng rồi, hôm nay tôi lên núi hái một ít của hồng, lấy vài cái cho anh ăn thử. Cố Thanh Hoan cũng tìm cớ chuẩn bị trốn đi, vội đứng dậy, vì ngồi quá lâu. Chân tê rồi, cả người trực tiếp lao tới Hứa Hồng An. Cái đó, vừa nãy tôi không đứng vững. Hứa Hoài An, anh không sao chứ? Tôi không sao, cô đứng dậy trước đi. Tôi đi rửa hồng trước đã. Sau khi Cố Thanh Hoan đi, Hứa Hoài An mới lật người lại, trong lòng bày lên tắm xuống. Cố Thanh Hoan rửa xong hồng, sợ Hứa Hoài An nhìn thấy cô ấy sẽ xấu hổ, không đến nhà phía đông nữa, chỉ lấy mấy của hồng để Đại Bảo mang qua. Mẹ vừa nãy tức giận sao? Không có mà bố. Bố làm mẹ tức giận à? Hứa Hoài An không biết phải giải thích thế nào với con, chỉ là một tiếng thở dài. Đêm nay anh ta hoàn toàn mất ngủ. Cố Thanh Hoan đem ngũ vị từ hôm nay em nắc đến máy bán hàng tự động bán. Ngoài ra còn có một vài của hồng của cây hồng cũng được bán. Sáng mai lại xem có bán được không. Vào những năm 80, tôi có hệ thống vận chuyển hàng hóa xuyên thời gian. Chỉ trong một đêm, bán một của hồng đến 50 tệ một cân. Bà chủ trái tim gà hết hàng rồi sao? Có thể thêm hàng tồn kho không? Đây là của hồng thần tiên gì? Lại ngon đến vậy. Trên mạng thổi lên thành gì rồi? Tôi không tin đến thực sự hết hàng rồi sao? 50 tệ một cân tôi cũng muốn mua. Cố Thanh Hoan nhìn thấy tin nhắn màn hình không ngừng gửi đi, một miếng đều là đánh giá tốt yêu cầu thêm đơn hàng, không thể tin được. Cửa hàng của mình nổi tiếng rồi sao? Tất cả đều bán hết rồi, tổng cộng kiếm được 1.186 tệ. Nhân tiện, tôi còn 4 chai rượu Mao Đài 75 năm nữa, đây mới là đại bảo bối. Cố Thanh Hoan đặt 4 chai rượu Mao Đài lên, giá bán 500 một chai, tương đương với 50.000 tệ ở hiện đại. Cũng nhờ vào máy bán hàng tự động thời gian mà Diêm Vương tặng, bây giờ ngồi chờ nhận tiền là được rồi. Lúc này ra không gian Cố Thanh Hoan còn chưa biết, bởi vì 4 chai rượu Mao Đài của cô ta trên mạng lại bùng nổ. Một cửa hàng bán tim gà, trên kệ có 4 chai Mao Đài. Còn là Mao Đài 75 năm. Có thật không? Dù sao đi nữa, đặt hàng trước rồi nói sau. Tay nhanh có tay chậm không có. Gần như ngay lập tức, hàng tồn kho không còn nữa. Mức độ giành giật ngang với giành về cân sất của các ca sĩ hàng đầu. Cố Thanh Hoan, cô đến đây làm gì? Đừng cả ngày không có việc làm là chạy đến viện giáo dục thanh niên. Tôi chạy đi đâu thì liên quan gì đến tôi? Đến để lấy những gì tôi nên có. Đồng chí Khâu Thục Hà, lần trước cô chia lương thực, quên tính khu đất riêng vào rồi đúng không? Giang Tuyết tức giận cắn răng. Khâu Thục Hà bị nhắc tên, chỉ có thể đứng ra. Lần trước quá vội vàng, nhất thời quên mất rồi. Không sao, hôm nay tôi sẽ tự mình chọn, không cần làm phiền cô nữa. Cố Thanh Hoan cần giúp đỡ không? Không cần đâu, cảm ơn, tôi tự làm được. Cô muốn giúp đỡ dữ vậy? Hay là cô chuyển ra ngoài sống với cô ta luôn đi? Khâu Thục Hà cô chốt rồi à? Còn chưa đi xem. Nếu như có người chọn nhiều quá, mùa đông chúng ta ăn gì? Giang Tuyết, giữ miệng sạch sẽ đi. Giang Tuyết, cô ăn quá nhiều rồi lo chuyện bao đồng phải không?
Sao miệng của cô thối quá vậy? Con dám làm nhảm tôi sẽ khâu miệng của cô lại. Ánh mắt lạnh lùng của Cố Thanh Hoan đột nhiên khiến mọi người đều run rẩy. Cố Thanh Hoan, cô phá hoại đoàn kết của đội, tôi sẽ tìm lãnh đạo kiện cô. Có bản lĩnh cô cứ đi kiện, tôi không phải là Cố Thanh Hoan của lúc trước. Để cô ăn hiếp, nếu còn lần sau, tôi sẽ cho cô một kỷ niệm dài. Cố Thanh Hoan xoay người, đi đến vườn rau phía sau Hải Rau. Sau khi Hải Rau về nhà, Cố Thanh Hoan liền đi tìm người cha chồng bí thư tốt của cô ta, giải quyết vấn đề đất tư nhân. Bố chuẩn bị đi làm à? Cái này bố nghe đại đội trưởng nói. Đã nhiều ngày rồi con không đi làm. Có chuyện gì vậy? Bố nói những lời khó nghe trước. 300 cân lương thực lần trước là tặng các con một lần, sau này sẽ không còn nữa. Bố quên rồi, chúng tôi vừa dọn ra ngoài, ở nhà muốn gì cũng không có, dọn dẹp nhà cửa, lấy củi. Tất cả mọi thứ đều dựa vào mình con. Không phải là chậm trễ sao? Thế cũng phải, dù sao, con nhớ rõ, sau này sống tốt, tất cả đều là việc của các con, đừng có việc gì cũng đến tìm chúng ta. Con hiểu, chỉ là trước mắt còn một chuyện nữa. Phải là bố mới có thể làm được. Chuyện gì đến bọn con dọn ra ngoài rồi, đất riêng này nên chia như thế nào? Thực ra Hứa Hoài An vẫn luôn có đất riêng của mình, nhà Hứa cũ của anh ấy bây giờ trồng, cựu quân nhân xứng đáng được ưu đãi. Hơn nữa trước khi xuất ngũ Hoài An còn là phó tiểu đoàn trưởng, nếu như ngay cả 2 phần đất riêng cũng không cho anh ấy, còn nhất định phải đến thị trấn, đến quận tìm lãnh đạo hỏi cho rõ. Hứa Minh Sơn vừa nghe cô ấy muốn tìm lãnh đạo cũng vội, lập tức hét lên đến chuyện có gì to tát đâu chứ. Con đi tìm lãnh đạo, chiều bố sẽ làm cho con, bây giờ các con đang ở nhà của Vương Lão Tài, nhà ông ấy trước đây có đất riêng, ngay sau nhà. Các con tiếp tục trồng là được rồi. Chính xác 4 phần đất. Vậy thì cảm ơn bố đối với các con thật tốt, lần sau có việc con sẽ tìm bố. Hứa Minh Sơn nhìn bóng lưng của Cố Thanh Hoan, tức giận đến méo miệng. Cố Thanh Hoan về đến nhà, thấy Hứa Hoài An đứng lên, mồ hôi lạnh trên trán. Anh đứng lên được từ khi nào vậy? Thật sự rất giỏi. Đi một cái để tôi xem. Hơn 1 năm không đứng lên, lâu quá không đi bộ. Vẫn còn hơi chưa quen, ngồi xuống trước đi, chúng ta cứ từ từ. Mê mông, Hứa Hoài An. Không đúng, 2 ngày nay anh vẫn luôn tỉnh táo. Tôi cũng không rõ lắm, có vẻ như miễn là không nghĩ về chuyện quá khứ và những điều khiến tôi tức giận. Cảm xúc bạo lực của tôi có thể được kiểm soát. 2 ngày nay bị Cố Thanh Hoan làm cho ngọt ngào, buồn bã một lúc, nào có thời gian nhớ lại quá khứ. Chân của anh bây giờ mặc dù không thể vận động nhiều, nhưng sinh hoạt có thể tự lo cho mình, 2 đứa trẻ sau này cũng dễ dàng hơn. Tôi nhất định sẽ ổn thôi, như vậy có thể nâng đỡ được một phần trời cho cô và lũ trẻ. Sẽ ổn thôi, tôi đi làm trước đây. Làm mệt rồi thì cứ lén trốn về, kiếm ít điểm công một chút cũng không sao. Buổi trưa tôi nhờ 2 đứa trẻ mang cơm cho cô, đừng chạy tới chạy lui, sẽ rất mệt. Những người lính cũ của anh chắc là rất thích bạn, đâu có ai dạy người ta lười biếng. Hơn nữa 2 đứa trẻ chạy tới chạy lui không phải cũng rất mệt sao? Hứa Hoài An lập tức đỏ mặt. Cố Thanh Hoan thấy anh ta ngại, cũng không nói thêm nữa, quay người đi ra ngoài. Mỗi lần cô ấy ngủ một lần đều sẽ đến địa ngục đi một lần, nhưng hôm nay cô lại là tới tìm Diêm Vương tính sổ. Hay cho Diêm Vương nhà ngươi du hành thời gian cho tôi, đưa tôi đến một nơi nghèo khổ như vậy. Tôi phải tính sổ chuyện này với ông. Em gái Thanh Hoan, đừng tức giận, đây là máy thời gian tự động chọn, cô không thể khiếu nại với tôi. Vậy ông đưa tôi xuống địa ngục có chuyện gì vậy? Có một số vấn đề với thế giới cô đi qua. Khi Lâm Tiểu Mộng tái sinh, đi theo đám mây trôi mà chúng tôi đang trong giai đoạn thử nghiệm, nhưng cô ta đã trở về nhân gian. Bây giờ ngoại trừ cái chất tự nhiên, nếu không người của thế giới ngầm không thể can thiệp. Hôm trước tôi có thấy, cô ta đã hút đi vận may của người khác. Lâm Tiểu Mộng sống lại một kiếp, lẽ ra phải thay đổi. Thông minh. Kết quả vì may mắn, tất cả đều kích thích lòng tham trong bản chất của cô ta. Nếu để cô ta cầm không gian vận may, tôi em rằng nó sẽ gây hại cho nhân loại, làm hại người bừa bãi. Diêm Vương nói với tôi điều này là có ý gì? Chẳng lẽ tôi còn có thể ngăn cô ta hại người sao? Chu tả linh tuyền trong không gian của cô vừa vặn chính là khắc tinh của không gian vận may đó. Vì vậy, tôi hy vọng cô có thể ngăn chặn thao túng vận may của người khác. Dưới đáy linh tuyền kia có một bông hoa chu tả đang trong quá trình phát triển, chờ nó trưởng thành để cho Lâm Tiểu Mộng mặc vào, có thể tránh được những rắc rối mãi mãi. Để cô ta không thể dùng sản phẩm nửa thành kia làm hại người nữa. Lúc đầu ông cho tôi chu tả linh tuyền chính là có mục đích. Du hành thời gian gì chứ? Chính là để tôi giúp ông khử trừ tà ma. Cái này không được, buộc phải thêm tiền. Vậy đợi cô du hành thời gian trở về, lần tiếp theo cho cô thêm không gian và linh tuyền. Được rồi, thật là tham lam. Vị Diêm Vương đó nghĩ ta tham lam vô độ, có thể không nhờ tôi giúp mà. Được, cô không tham lam. Ngày hôm sau Cố Thanh Hoan tỉnh lại, đã thấy mình đang cầm trên tay điều khoản đã ký hôm qua, còn chưa kịp xem, đã bị tiếng gõ cửa bên ngoài cắt ngang đến mẹ. Mẹ trốn sau cánh cửa, có tiếng động gì cũng đừng ra ngoài. Mẹ à, là bà nội đến rồi. Không sợ, có mẹ đây nè, bà đây gõ cửa lâu như vậy, cũng nên sinh con rồi.
Cố Thanh Hoan, cô ở nhà giấu đàn ông à? Con cứ tưởng có một bà già điên nào đó ngoài cửa. La lớn như vậy, thì ra là mẹ đến rồi. Lưu Quế Phương không ngờ Cố Thanh Hoan lại dám mắng mình. Nhà lão nhị, đang nói gì vậy? Cô không được giáo dục phải không? Đừng mù quáng ở đây nữa. Lưu Quế Phương hừ một tiếng rồi đi vào trong nhà, đi thẳng vào bếp. Mẹ làm gì vậy? Cô mau tranh ra cho tôi, chuyện trước đây vẫn chưa tính sổ với cô. Ngày mai là Tết Trung Thu, mặc dù các người đã dọn ra ngoài nhưng quà cho tôi và bố các người nhất định phải có. Tôi phải đi xem có món đồ gì tốt đem về không. Đại Bảo thấy mẹ bị đẩy ngã, rung đầu cũng Lưu Quế Phương như một con bê con. Côn trùng nhỏ, đáng lẽ lúc đó bà nên cho người chớt. Bà muốn làm ai chớt? Hứa Hoài An đứng ở cửa, cắn chặt răng, mặt đầy giận dữ, tâm trạng tàn bạo sắp mất kiểm soát. Giữa những viên đá lửa, Lưu Quế Phương suýt nữa thì đi trong quần. Sao tên sát tinh này lại được thả ra rồi? Nhìn biểu cảm trên mặt của nó kìa, đây là lại muốn phát điên đánh người rồi. Tôi chỉ đùa với bọn họ thôi. Hứa Hoài An xông tới, có một khí thế nuốt núi sông. Mục tiêu chỉ vào Lưu Quế Phương. Mau chạy đi, bà còn đứng ở đó làm gì? Tôi không có sức. Lưu Quế Phương không còn âm thanh nữa. Cố Thanh Hoan lập tức không nói nên lời. Hứa Hoài An vừa đến đã cho một đấm đánh vào mặt Lưu Quế Phương, trực tiếp làm gãy một cái răng hàm sau của bà ta. Đột nhiên cửa truyền đến mấy tiếng kinh hô, người trong làng đến xem náo nhiệt. Lưu Quế Phương làm sao chọc người điên vậy? Khi tôi gặp anh ấy sáng nay, còn nghiêm túc chào hỏi tôi đây. Sao lại điên rồi? Thằng điên này điên lên. Hơn chục người đều không giữ được. Bây giờ Lưu Quế Phương thật thảm hại. Cố Thanh Hoan, cô Chất đâu rồi? Mau đến cứu tôi. Cố Thanh Hoan cũng mặc kệ bà ta. Trong sân, thỉnh thoảng lại nhớ đến tiếng kêu thảm thiết của lão gia. Không lâu sau, Hứa Minh Sơn chạy đến đây. Cuối cùng ba cũng đến rồi. Làm sao đây? Cô còn có mặt mũi để nói đang yên lành cô tháo dây của nó ra làm gì? Bây giờ làm thành như vậy cô vừa lòng chưa? Đây không thể trách con được. Hoài An những ngày này vốn đã không còn điên nữa rồi. Không chỉ không đánh người, còn làm việc cho gia đình. Sao biết được sáng nay mẹ tới? Không phân biệt trắng đen đã muốn đem lương thực trong nhà đi. Lấy hết đồ ăn đi. Đẩy con xuống đất. Con nói muốn giết hai đứa trẻ. Hoài An nghe được chuyện này mới phát điên. Cố Thanh Hoan cố ý lớn tiếng nói trước mặt mọi người. Điều đầu tiên anh ấy làm khi là đuổi mẹ mình ra khỏi nhà. Bà muốn tự cút ra ngoài hay đợi tôi đánh bà ra? Cậu nói cái gì? Đồ sao chổi. Tôi là mẹ của cậu đấy. Bà là ai? Bắt đầu từ hôm nay, tôi không còn mẹ nữa. Thứ chó gì chứ? Toàn gặp thứ gì? Nhà lão nhị, ai bảo cô thả tên điên này ra? Hoài An những ngày nay vốn đã không còn điên nữa rồi, nhưng hôm nay mẹ đến lấy lương thực ở nhà. Con nói muốn giết hai đứa trẻ. Hoài An mới phát điên. Đừng nói nhảm nữa. Là tôi bảo mẹ cô qua, mời các người ngày mai qua ăn cơm, không đời nào bà ấy lại lấy đồ của nhà cô được. Vậy sao? Vậy con nói oan cho mẹ rồi. Con thấy mẹ vừa đến liền nói muốn cái này muốn cái kia. Hóa ra không phải là muốn mang đi sao? Nếu người do cô thả, hãy tìm cách nào để làm nó tỉnh lại đi. Con đánh nữa sẽ chết người đó. Vậy để con thử xem, không được đừng trách con. Nói xong cô ấy tạt một chậu nước lớn, trực tiếp đổ lên mặt Hứa Hoài An. Hứa Hoài An lập tức đứng yên tại chỗ. Tôi bị sao vậy? Cái đồ điên nhà ngươi. Cậu chưa xong với tôi đâu. Hứa Minh Sơn vội nói với người xem ở cửa. Các ngươi còn không mau đi làm đi. Không muốn chấm công nữa à? Thấy không còn náo nhiệt để xem nữa, đám đông từ từ giải tán. Lúc này Lâm Tiểu Mộng nghe được tin tức đến đây. Lão nhị, chuyện hôm nay con muốn thế nào? Bố, hơn một năm nay các người làm cho con sống trong bóng tối. Nếu đã từ bỏ con trai là con rồi, không nên đến làm phiền nữa. Hôm nay mẹ đã ra tay đánh vợ con. Con nhục mạ con của con, bà ấy nợ chúng con một lời xin lỗi. Không có cửa, đồ sao chổi ngươi. Tôi đúng là phí công sinh ra một đứa con trai. Ông trời sao ông không cho thiên lôi đánh chết nó. Con đánh mẹ thành như thế này, con nên xin lỗi mới đúng. Vâng, mẹ vốn là người lớn, nói mấy câu với người nhỏ thôi, đâu cần phải như vậy. Hơn nữa em còn đánh mẹ bị thương thành như vậy, thật sự không nên. Nên xin lỗi mẹ chúng ta, con phải đưa tiền cho mẹ. Đúng vậy, phí điều trị, phí dinh dưỡng. Một kia cũng không được thiếu. Lâm Tiểu Mộng, cô đừng tưởng cô xấu là tôi không dám mắng cô. Bình thường tôi uy khuất bản thân để cho các người vui vẻ. Đừng nói chuyện không đau eo. Cô cao thượng, hiểu lòng người. Cô hiếu thảo với bố mẹ. Vậy sao không lấy nhân sâm hoàng dã mà cô đào được lần trước? Lấy ra đi. Đột nhiên ánh mắt mọi người đều tập trung trên người Lâm Tiểu Mộng. Làm sao Cố Thanh Hoan biết về nhân sâm hoàng dã? Nhân sâm hoàng dã gì? Một người cao quý và hiếu thảo như vậy, có được nhân sâm hoàng dã bán được 300 tệ. Vậy mà không giao cho bố mẹ chồng sao? Đây chính là Lâm Tiểu Mộng cô không đúng rồi. Cố Thanh Hoan biết nội dung trong sách. Nhân sâm của Lâm Tiểu Mộng bán được 300 tệ. Cô là cô gái trùng sinh, tôi còn là cô gái xuyên không đây. Ai sợ ai? Cái gì mà nhân sâm rồi 300 đồng, tôi không biết. Cô bớt nói oan cho người khác, tôi không có nói oan cho cô. Đến bệnh viện quận hỏi một chút là biết.
Tôi chưa từng làm, không biết cô đang nói cái gì. Hứa Minh Sơn và Lưu Quế Phương đương nhiên cũng có hoài nghi, nhưng phải giải quyết chuyện của Hứa Hoài An trước đã. Dù sao đi nữa, con cũng phải xin lỗi mẹ. Bà ấy sinh ra con cũng không dễ dàng, con phải đưa bà ấy đến bệnh viện quận xem sao, đừng để lại căn bệnh nào. Các người nuôi dưỡng tôi, tiền cho gia đình những năm qua, đã sớm trả lại tình nghĩa các người nuôi tôi rồi. Đừng dùng trò này bắt cóc tôi không nuốt nổi trò này. Túi tôi còn sạch hơn cả mặt. Muốn tiền không có, muốn mạng thì có. Các người đến lấy, tôi chơi đến cùng. Đồ nghịch tử, những gì tôi đã dạy cậu đã học hết trong bụng chó rồi à? Không tôn trọng người lớn tuổi, không nghe lời dạy. Sau này đừng gọi tôi là bố, tôi không có đứa con trai như cậu. Đúng lúc, nếu có thể chọn, tôi cũng không muốn làm con trai của các người. Rất tốt, là do cậu nói tôi muốn xem. Không có tôi, cậu là cái thứ gì? Chúng ta đi. Anh mau đi thay quần áo đi, cả người ướt như vậy rất dễ bị cảm. Xin lỗi vì đã không bảo vệ được cô, sau này chúng ta có thể sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Cô có sợ không? Đến anh đang nói cái gì vậy? Có khó cũng có khó hơn trước đây sao? Bây giờ anh từ từ hồi phục rồi, cả nhà vui vẻ qua ngày. Tốt hơn bất cứ thứ gì. Cậu bé suốt ngày bị anh trai gọi là nghiệt chủng, còn không ngừng áp bức, đánh mắng cậu bé. Không thể chịu đựng được nhục nhã, cậu bé 2 lần lặn tự đều được cha mình cứu về. Và hôm nay cậu bé cuối cùng cũng bắt đầu phản kích, chuẩn bị để trả thù cho sự xấu hổ. Anh trai cái quái gì chứ? Ai bảo mày mắng tao nghiệp chủng? Ai bảo mày bắt nạt tao? Sau này tránh xa tao ra cho tao. Đồ nghiệt chủng như mày cũng dám phản kháng rồi phải không? Sao lại không dám? Nhanh chóng cút ra xa cho tao. Nếu không sau này gặp mày lần nào đánh lần đó. Mày đợi đó cho tao, tao sẽ cho bố mẹ tao lột da mày. Anh à, các anh ở đây làm gì? Anh cái gì chứ? Đừng đến gần. Cậu thậm chí không cần cha mẹ nữa. Cậu là loại người thân nào? Giao 2 đứa nhóc nhà cậu ra ngay. Nhìn xem bọn nó đã làm gì với Đại Thành nhà tôi. Lão nhị, tôi không ngờ bây giờ cậu lại có đạo đức như vậy. Để 2 đứa nhỏ đánh Đại Thành. Ai đang nói nhảm ở đây vậy? Cố Thanh Hoa có phải do cô dạy không? Một gia đình vô học. Hôm nay phải cho chúng tôi một lời giải thích. Nhanh chóng giao 2 đứa nhỏ ra đây. Cô nói ai là người vô học? Tôi thấy đánh còn nhẹ quá. Em dâu, em nói vậy là có ý gì? Khiếp người quá đáng rồi. Tôi tôn anh là anh trai, nhưng tâm tôi không sai. Hy vọng anh điều tra rõ ràng rồi đưa ra kết luận. Cậu xem Đại Thành của chúng ta bị đánh thành cái gì rồi? Tự nuôi con trai mình không tốt còn không thừa nhận. Kẻ hèn nhát. Là anh ta mắng chúng con là nghiệt chủng sao chổi trước. Con mới động tay mà. Nếu không phải là nhị đàn giúp đỡ, Bội Bội đã bị đẩy xuống sông. Anh à, tôi nghĩ tốt nhất là nên làm rõ sự thật trước đã. Chúng nó không nói dối. Vậy ý cậu là Đại Thành nhà tôi đã nói dối à? Hoài Chí đừng nói nhảm với họ. Hôm nay tôi phải tự mình dạy cho 2 đứa nhóc này một bài học. Tôi xem ai dám. Chiến tranh sắp xảy ra. Hứa Hoài An còn sót lại một chút lý trí. Lâm Tiểu Mộng, đừng cả ngày không có việc gì chỉ muốn dạy người này dạy người kia. Tìm mấy đứa trẻ ở đây hỏi xem. Không phải là biết chuyện gì đang xảy ra rồi sao? Vậy thì làm theo lời em đi. Đại Thành trên mặt có chút lo lắng. Tin thấy họ không phải là bại lộ sao? Còn hỏi gì nữa, Đại Thành không phải bị đánh thành như vậy sao? Thế giới này không phải ai bị đánh là người đó có lý. Cũng có một số người kiếm chuyện tìm đánh. Chẳng bao lâu đã tìm thấy mấy đứa trẻ ở đó. Hỏi rõ chuyện gì đã xảy ra. Hứa Hoài Chí nhất thời xấu hổ. Cho dù thế nào, Đại Bảo đem Đại Thành nhà tôi đánh thành như vậy, phải đưa ra một lời giải thích. Lão nhị, em dâu, thật xin lỗi. Chúng tôi không tìm hiểu rõ đã tìm đến cửa. Đại Thành còn chưa đến xin lỗi Đại Bảo và Bối Bối. Con không muốn, con không sai. Bọn nó chính là nghiệt chủng, đồ sao chổi. Bà nội nói. Nó không muốn xin lỗi thì thôi vậy. 2 đứa đó cũng không sao, chỉ là bị nói 2 câu thôi. Ngược lại Đại Thành bị đánh thành như vậy, sao lại nói 2 câu mà thôi? Đại Bảo, Bội Bội, các con cũng nói lại như vậy. Dù sao thì các người cũng rất hào phóng, không quan tâm những lời này. Mẹ ơi, anh ấy chửi thề là anh ấy không đúng, nhưng con không muốn nói những lời đó sẽ làm tổn thương người khác. Chính mình cũng sẽ mất đức hạnh. Rất tốt, Đại Bảo sau này nhất định sẽ là nam tử Hán. Lâm Tiểu Mộng, cô có thấy không? Ngay cả Đại Bảo cũng biết làm tổn thương người khác là mất đức hạnh. Con trai không có đức hạnh của cô, hay là mau mang về đi, đừng ở đây xấu hổ nữa. Hứa Hoài Chí xấu hổ, tức giận. Em xem người ta dạy trẻ con như thế nào. Đại Thành bị em dạy thành cái gì? Con nhỏ đã nói dối đổ oan cho người khác, còn thốt ra những lời hoang đường. Anh còn nói nữa, con không phải anh sao? Ngày nào cũng mở miệng là nghiệt chủng, bị đứa trẻ nghe rồi. Hiện trường bây giờ lại biến thành hiện trường cãi vã của 2 vợ chồng Hứa Hoài Chí. Bây giờ mọi thứ đã rõ ràng, 2 người từ từ cãi nhau. Chúng tôi không ở đây cùng nữa. Đại Bảo, đi thôi. Trần Giang Hà trốn ở một bên, nhìn thấy mình đuổi theo rất lâu rồi mà không được. Cố Thanh Hoa tự nguyện sống với người điên. Khó có thể chấp nhận.
Một người trốn bên cạnh đống cỏ khổ mượn rượu để giải sầu, uống đến không biết gì. Hình như thấy Cố Thanh cười và đi về phía hắn ta. Anh Giang Hà. Bên kia Hứa Hoài Chí vừa về đến nhà, bắt đầu cãi nhau dữ dội với Lưu Quế Phương. Cái đồ không có lương tâm, mẹ đối xử với cháu mẹ còn phải đợi con dạy sao? Mẹ, làm sao mẹ có thể vô lý vậy được? Con trai bị mẹ chiều hư rồi. Lâm Tiểu Mộng thừa dịp trong lòng chồng có oán hận, cô ta chen vào đòi dọn ra ở. Nếu mẹ đã chăm sóc chúng con, vậy dọn ra ở riêng để Đại Thành không bị mẹ chiều hư. Vậy sao được? Lâm Tiểu Mộng, đồ hồ ly tinh thối tha. Không biết xấu hổ đấu thuốc mê gì cho con trai tôi. Còn muốn đá hai người già này chỗ khác. Cô yên tâm cái gì? Trừ khi tôi chết. Nếu không hai đứa đừng nghĩ đến việc dọn ra. Dọn ra gì chứ? Cửa cũng không có. Đồ con đi rớt ngàn nhát. Nếu bạn dám chia nhà, xem tôi có rớt chết cô không? Bà muốn rớt tôi sẽ chết cùng các người. Ai sợ ai đến cả nhà bắt đầu cãi nhau. Ngay cả thiếu một người trong nhà họ cũng quên mất. Đống cỏ khô bên này. Trần Giang Hà bị cảm giác mát lạnh, làm cho tỉnh dậy. Ai? Đến vừa ăn sạch người ta xong đã quên người ta rồi sao? Anh Giang Hà. Một luồng gió mạnh, không phải làm cho Trần Giang Hà ghê tởm. Sao lại chính là cái người trông giống như trái bí đao Hứa Mỹ Linh này vậy? Anh Giang Hà, khi nào anh đến nhà chúng em để cầu hôn? Em nói gì? Cầu hôn? Đến đúng vậy. Chẳng lẽ anh không định chịu trách nhiệm với em sao? Mỹ Linh, em xem chúng ta vừa nãy là say rượu loạn tình không coi là thật. Nếu không phải em nhảy lên đây gọi tôi đã không phạm sai lầm. Nói ra thì chúng ta đều có lỗi. Hay là quên chuyện này đi. Em không nói, tôi không nói, sẽ không ai biết đâu. Em không đồng ý, em đã như vậy rồi sau này làm sao gả cho người ta nữa. Vậy ngoài ra tôi sẵn sàng bồi thường cho em 100 tệ. Em xem như vậy có được không? Sao anh có thể đem tình yêu của em đối với bằng tiền chứ? Em đồng ý làm như vậy là bởi vì em thích anh. Dù sao thì tôi cũng không thể cưới em được. Em bỏ cái ý định này đi. Vậy được, anh chuẩn bị đi ăn cơm lao động cải tạo đi. Nhân tiện, tí nữa là tôi quên mất. Lưu manh cũng có thể là ăn đậu phộng. Nếu đã không có được thì tự tay hủy. Cô uy hiếp tôi, đừng quên là nếu chuyện này đồn ra ngoài, cô cũng bị hủy hoại. Phần đời còn lại cũng không dễ dàng. Vậy anh nói xem, nếu bây giờ tôi hét lên thì sẽ ra sao? Chờ mọi người tới, tôi sẽ nói là anh xây rồi. Cũng có thể đợi đến lúc này năm sau. Cỏ trên mộ của anh cũng cao lên rồi. Cô dám Hứa Mỹ Linh, đồ phụ nữ điên này, hủy hoại tôi cô cũng không có kết cục đẹp. Tôi chính là điên rồi. Trần Giang Hà, anh không lấy tôi. Sáng mai, quần lót của anh sẽ treo ở cổng nhà tôi. Tôi sẽ nói với cả làng. Anh đã cưỡng hiếp tôi đến cô trả cho tôi trước. Tôi đồng ý cưới cô được chứ? Anh nói thôi không tính, phải đến nhà tôi ngay bây giờ. Tự mình hỏi cười với bố mẹ tôi. Được, tôi đồng ý. Cho anh 1 tiếng đồng hồ. Đến hỏi cười với bố mẹ tôi, nếu không, hãy tự nghĩ về hậu quả. Mẹ, mau chuẩn bị đi. Anh Giang Hà lát nữa sẽ đến nhà chúng ta để cầu hôn. Câu nói này trực tiếp đánh ngất cả nhà. Thậm chí không thể quan tâm đến cuộc cãi vã nữa. Mỹ Linh Trần Giang Hà căn bản không phải là người đàng hoàng. Em vẫn là tìm một người đàn ông trung thực. Sống cho tốt đi. Anh à, ghi anh là sao? Anh có thể tìm cho mình một người vợ thân thiết, còn em thì lại là sai à? Em chỉ xứng đáng đôi chân của anh thôi phải không? Anh không có ý đó. Anh và chị dâu của em ít nhất là thích nhau mới đến với nhau. Dưa ép9 sẽ không ngọt. Em dùng cách này để ép người ta, làm sao có thể sống hạnh phúc? Em cứ như vậy, em đã định là Trần Giang Hà rồi. Ca à, con có ý gì vậy? Một cuộc hôn nhân tốt như vậy sắp thành công rồi. Em gái con, ngay cả những thứ quan trọng nhất của phụ nữ cũng cho người ta rồi. Con còn muốn em con gả cho ai? Hứa Hoài Chí giải thích như thế nào đều là sai. Cuối cùng trực tiếp cùng Lâm Tiểu Mộng về phòng. Cả nhà đang ở trong sân đợi con rể tương lai đến nhà hỏi hôn. Anh Giang, anh đến thì đến. Còn mang theo quà gì nữa chứ? Chú, hôm nay chuyện này cũng không phải là vấn đề của riêng con. Con đồng ý bồi thường cho Hứa Mỹ Linh 100 tệ tiền bồi thường tổn thất. Và giữ kín miệng, không bao giờ nói ra ngoài. Chú thấy thế nào? Cậu nói cái gì vậy? Con gái tôi là cậu muốn bắt nạt thì có thể bắt nạt sao? Nhiều lắm 200 tệ. Đây là tất cả tiền của con rồi. Tất cả đều cho Mỹ Linh. Số tiền này coi như của hồi môn cho em ấy. Chúng con không có tình cảm, ở bên nhau cũng sẽ không hạnh phúc. Sau này em ấy có thể tìm người tốt hơn. Gia đình Trần Giang Hà có nền tảng vững chắc. Kết hôn với hắn ta không chỉ có 200 tệ. Cậu xem thường ai vậy? Thanh bạch của con gái tôi có thể dùng tiền để mua sao? Nói một cách dễ hiểu, cưới nó hay là ăn cơm đậu phộng? Cậu tự chọn đi. Được rồi, là hai người đòi phải kết hôn đấy. Sau này đừng hối hận. Trần Giang Hà biết không chạy được, nhưng Hứa Mỹ Linh muốn cưới hắn để sống một cuộc sống tốt đẹp, không có cửa, sau này cho cô ta biết. Vậy được, sau khi hai đứa kết hôn thì không tiện ở lại viện giáo dục thanh niên. Bây giờ, xây một căn nhà mới. Trong thời gian này các con sẽ ở bên chúng ta trước. Còn có sính lễ, 200 tệ là được. Hứa Mỹ Linh tự muốn cưới con.
Con căn bản không muốn cưới, sính lễ con sẽ không đưa ra một đồng nào. Muốn gả thì gả. Anh Giang Hà, mẹ em không có ý gì khác. Đừng giận. Em không cần sính lễ còn không được sao? Hứa Minh Sơn và Lưu Quế Phương suýt nữa phun ra một ngụm máu ra. Cô con gái này không cần nữa, cuộc hôn nhân này cứ như vậy được quyết định. Trần Giang Hà một giây cũng không muốn ở lại đây. Nói xong rồi đi. Hôm qua con trai đánh tôi một trận không nói. Hôm nay, con gái lại làm cho một người đàn ông bất tỉnh. Cái này gọi là gì vậy? Lão nhị này vừa bị đuổi ra ngoài không lâu. Tốt hơn một nữa, chúng ta còn có thể kiếm chút dầu nước ở chỗ nó. Ngày mai bà bảo Hứa Hoài Chí gọi chúng nó đến ăn trưa. Anh tôi vừa đến và bảo chúng ta qua ăn trưa. Tôi không muốn qua đó, nhưng muốn sống một cuộc sống ổn định. Bây giờ chưa phải là lúc để cắt đứt. Em nghĩ sao? Họ mời thì chúng ta cứ đi. Với tính tình của mẹ anh chắc là không thể tốt bụng. Vừa cãi nhau xong liền mời chúng ta đến nhà. Rõ ràng là có bẫy. Chắc chắn là tiệc hồng môn. Anh cảnh giác những thứ này đừng bị bán đi còn không biết. Đúng, nhà chúng ta đều nghe lời em. Bây giờ tôi không một xu dính túi. Bị đuổi ra ngoài đều phải để em chăm sóc. Tôi không thể làm gì cả, bất lực. Vậy là đúng rồi, chúng ta với khổ cười ha ha, làm giàu trong im lặng. Nhanh chóng đi thôi, đừng đến muộn, chỉ có thể ăn thức ăn thừa. Bố, Tết Trung Thu nhà chúng con khó khăn. Cũng không có gì tốt có thể cho bố, một chút rau dại. Đừng ghét bỏ đến điều này làm cho Hứa Minh Sơn ghê tởm. Giấu sự không vui vào trong lòng đến để đó đi. Anh hai, nhà anh nghèo đến mức vậy à? Một chút rau dại cũng không ngại làm quà. Thực sự cười hết răng rồi. Số tiền tôi kiếm được trong những năm qua, em cũng tiêu không ít. Bây giờ tôi sa sút rồi, em còn ghét bỏ nữa. Tôi muốn hỏi rằng, mấy năm nay em đã đóng góp gì cho gia đình? Hứa Hoài Ngọc im lặng, không thể nói gì nữa. Công việc, không có, cả ngày chỉ đi chơi với một đám bạn bè. Được rồi, vào ăn cơm đi. Hôm nay là Tết Trung Thu, bố muốn thông báo một chuyện vui. Cuộc hôn nhân của Mỹ Linh đã được định, tên đó chính là Trần Giang Hà. Ngày được ấn định vào ngày hôm sau, gia đình, anh chị em, tất cả các con phải giúp đỡ. Con gái kết hôn, dù sao cũng có một bộ quần áo đẹp, chuyện này giao cho nhà lão đại. Lão Tam, con cho em gái con một đôi gối màu đỏ đi. Bố, con biết rồi. Bố, con mua cho. Còn lão hai, bố nghĩ con cũng không thể kiếm được tiền. Con dùng tay. 2 ngày nay lén lút vào trong rừng kiếm về. Làm thêm một món ăn cho đám cưới của em gái con. Bố, tay và chân của con đã liệt hơn 1 năm rồi. Bây giờ không linh động lắm. Em rằng không thể bắt được con mồi nào. Khi cậu đánh tôi, tay chân không phải rất linh hoạt sao? Cậu không muốn giúp em gái cậu chứ gì? Mẹ, con không cố ý đánh mẹ. Không phải con bị bệnh sao? Hơn nữa, mẹ nghĩ vậy với kỹ năng của con lúc trước. Hôm nay mẹ còn có thể ngồi đây ăn cơm không? Em hai nói câu này đúng, lúc nó vừa điên. Hơn 10 người đều không trói được nó. Mọi người đều đánh mũi xanh mặt sưng tấy. Bây giờ của thật tay chân đã thoái hóa rất nhiều. Thì ra như thế các con nghĩ rất giải trí à? Những thứ không hiếu thảo. Mẹ đừng giận. Còn tức giận nữa sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Vẫn là lão Tam đáng tin cậy. Như vậy đi, lão nhị con đi kiếm thử xem. Tay chân không được, không phải còn có thể đặt bẫy sao? Kiếm được chút nào hay chút đó. Nhà chúng ta có chuyện vui, tốt xấu gì cũng phải làm sáng sủa hơn một chút. Đừng để người ta nói ra nói vào. Nói về chuyện vui, lão nhị và em dâu kết hôn cũng chưa làm. Nếu không lần này mọi người cùng nhau náo nhiệt. Em không đồng ý, em không muốn làm chung với họ. Muốn làm thì họ tự làm. Lão đại, con phấn khích cái gì vậy? Ai muốn bù đắp cho cuộc hôn nhân của nó? Thật mất mặt. Chúng tôi không cần làm nữa. Cả nhà mới thở phào nhẹ nhõm. Hứa Hoài An bị nhà họ Hứa sắp xếp lên núi đi săn, bị heo rừng bao vây. Làm sao bây giờ? Chúng ta hình như bị heo rừng bao vây rồi. Mau chạy đi, đừng quay đầu, tôi chặn chúng lại. Đừng quên giúp tôi chăm sóc bọn trẻ. Mau đi. Hứa Hoài An nằm trên mặt đất, đang chuẩn bị dũng cảm đón cái chết. Giây sau đó, Cố Kim Hoàn chạy tới nắm lấy tay anh ta. Hai người lập tức chuyển vào không gian. Đây là đâu? Đây là tiên cung. Ta là tiểu tiên tử trên trời, không thể chịu đựng được anh chịu khổ, cho nên đi nhân gian giúp anh một lần. Hứa Hoài An hoàn toàn không tin lời cô ta nói, ngược lại đơ người nhìn. Ha ha, tôi đùa anh đó anh cũng tin. Tiếp theo Cố Thanh Hoan đem chuyện mình xuyên không. Nói với Hứa Hoài An, nếu em đến từ Trung Quốc vài thập kỷ sau, vậy em có rời khỏi nữa không? Anh nghĩ tôi là thần tiên à? Muốn thì đến, muốn đi thì đi, có lẽ phải đợi đến khi chết. Hứa Hoài An trong lòng lặng lẽ thở phào nhẹ nhõm. Nước trong suối này có thể giúp người ta khôi phục sức lực. Uống lâu dài có thể loại bỏ tình trạng khẩn cấp trong cơ thể, kéo dài tuổi thọ. Bệnh của anh cũng là vì có nó mới có thể khôi phục nhanh như vậy. Ngoại trừ nó, nước anh uống hàng ngày. Ngoài ra còn thêm các loại thuốc đặc biệt để điều trị bệnh này. Tôi mua trên máy mua hàng tự phục vụ này. Bên trong muốn mua gì cũng có. Ở thế kỷ sau, bệnh này của tôi đã có thuốc có thể điều trị rồi à? Tất nhiên rồi, một chai có giá 60 tệ.
Nhưng không sao, bây giờ tôi đang tìm cách kiếm tiền. Chúng ta còn có thể ăn được. Hứa Hoài An tính toán một chút, ăn theo cách này. Lương hưu nhận được trước đây, không đủ để uống thuốc nửa năm. Nghĩ gì vậy, giờ anh biết bí mật của tôi rồi. Chúng ta cũng là bạn bè hoạn nạn, có phúc cùng hưởng, có nạn cùng chia. Sau này chúng ta âm mưu đại nghiệp, cùng nhau ăn thơm uống cay thế nào? Được, sau này tôi nhất định sẽ làm cho em sống một cuộc sống tốt đẹp. Vậy là được rồi. Sau này công việc dùng lực do anh làm, công việc động não thuộc về tôi. Đều nghe em đến. Hứa Hoài An nhìn cô ấy, làm cho Cố Thanh Hoan đỏ mặt ngay lập tức. Bên ngoài tôi vẫn luôn vào không gian, nhiều cây ăn quả và động vật. Sau này những việc lớn nhỏ trong không gian đều giao cho bạn. Không vấn đề gì, giao cho tôi. Từ khi biết mình uống thuốc còn đắt hơn cả vàng, Hứa Hoài An trong lòng có một loại ép buộc, mong muốn kiếm tiền. Anh ta là một người đàn ông to lớn không thể để phụ nữ nuôi sống. Vì có không gian bảo vệ, một không làm hai không ngừng, đem con lợn rừng kia, thỏ và những thứ khác đều đưa vào không gian. Được, bây giờ đi ngay. Họ mua một cái lưới lớn, đặt trên cây, chờ động vật bị thu hút bởi nước suối, bỏ lưới xuống, một lưới đánh hết. Chính là bây giờ, mau thu đi. Mắt của em thật nhanh và chính xác, liên tục đặt bẫy mấy lần. Trời sắp tối rồi, hai người mới hài lòng xách cái giỏ về nhà. Trên đường xuống núi còn gặp phải Giang Tuyết. Chắc cậu nghĩ tôi buồn cười lắm phải không? Ghen tuông với cô lâu như vậy, nhưng lại bị người ta cắt đứt. Không phải việc của tôi, cô đừng quăng qua người tôi. Trên đời này con cóc ba chân rất khó tìm, đàn ông hai chân ở khắp mọi nơi. Cũng chính là do cô coi Trần Giang Hà là cái bánh ngon. Có phải não cô có vấn đề không? Đúng là tôi điên rồi. Cố Thanh Hoan cũng không để ý đến cô ta nữa, tự lo việc của mình. Em đã kết hôn chưa? Có thích ai không? Hứa Hoài An sợ trước khi xuyên không đã có người yêu rồi. Tôi nghĩ còn đến cỡ nào mới kết hôn chứ? Một mình tự tại không tốt sao? Tiền tôi có thể tự kiếm, nhà có thể tự mua, xe tôi có thể tự lái, còn cần đàn ông làm gì chứ? Lời nói của Cố Thanh Hoan trực tiếp làm Hứa Hoài An ngơ người. Không ngờ rằng cô ấy bài xích với kết hôn và đàn ông như vậy. Mẹ, chúng con về rồi. Hôm nay đem nhiều thứ như vậy về. Hoài An nhà chúng ta càng ngày càng lợi hại rồi. Mẹ thường không khen con như vậy đâu. Đúng là mẹ vợ nhìn con rể càng xem càng thích. Con không phải sao, Hoài An còn chu đáo hơn con nhiều. Đúng, có con rể thì quên con cái rồi. Tối nay sẽ ăn con gà này. Là một con gà hầm nấm, sau thêm một nắm rau dại. Được, nghe lời em. Trung Tử Quân thấy hai người tương tác không khỏi vui mừng. Em dâu cô có chuyện vui cô cũng không giúp đỡ. Cô không có lương tâm vậy à? Tôi làm gì cũng không đến lượt người ngoài như cô. Nói vớ vẩn, mau cút xa ra đi. Đồ tiện nhân dám đánh tôi. Đánh là thứ không biết tốt xấu. Sao? Bà ở đây ngậm máu phun người được, tôi đánh người thì không được. Dương Phong Muội không dám nói chuyện, Cố Thanh Hoan cũng không để ý đến bà ta. Trực tiếp đi. Không ngờ rằng bà ta vẫn không ngừng nói. Cố Thanh Hoan này bình thường có vận may như vậy sao? Vốn là núi cạn nước rồi. Kết quả kết hôn với người đàn ông tốt nhất trong làng. Còn không phải sao? Cũng không biết cô ta đã làm gì với tên điên đó. Đột nhiên bình thường rồi. Dương Phong Muội chị nói vậy là quá vô lý rồi. Đây là người ta không biết phúc khí của mình. Lúc trước Xuân Hoa nhà chị và Hoài An đã từng có hôn ước. Sau này thấy Hoài An điên rồi, chẳng bao lâu sau đã gả Xuân Hoa. Bây giờ thấy người ta khỏe rồi, lại đến thêm điều thị phi, gây thêm rắc rối. Của rẻ không chiếm được còn khiêu khích. Trần Phượng Cầm, cô có ý gì? Ý cô là Cố Thanh Hoan có phúc. Xuân Hoa nhà tôi không có phúc à? Hôm nay cô phải cho tôi một lời giải thích. Người khác sợ cô là chủ tịch hội phụ nữ, tôi thì không sợ. Chủ tịch Trần nói không sai, tôi đúng là có phước. Có người lúc trước mắt chó nhìn người thấp, chỉ quan tâm đến lợi ích trước mắt. Bây giờ lại hối hận làm sao? Cái tát vừa rồi chưa đủ phải không? Ai hối hận? Xuân Hoa nhà tôi bây giờ sống rất tốt. Thằng điên nhà cô còn mang thêm hai đứa con riêng, cô giống như một miếng bánh ngon. Còn ở đây nói nhảm. Đồ chất tiệt còn dám ở đây đánh tôi. Tôi đánh bà đấy. Hứa Hoài An không phải là kẻ điên. Anh ấy đã từng cống hiến hết mình cho đất nước và nhân dân. Sau đó, anh ấy đã ra chiến trường, rớt kẻ thù, nhận công hạng nhất. Dùng cả người đầy huy chương đổi lấy một thân đau đớn bệnh tật. Bệnh của anh ấy là do bảo vệ người dân để lại. Anh ấy là một anh hùng xứng đáng. Bà không xứng nói anh ấy một lời nào. Lúc này mọi người mới biết kẻ điên bị người ta ghét bỏ. Nhận công hạng nhất, vinh dự này, người bình thường có thể nộ cả đời. Nhưng Hứa Hoài An chưa bao giờ nhắc đến. Ai biết những gì cô nói là thật hay giả? Tôi dù sao cũng là một trưởng bối. Cô dám đánh tôi? Hứa bí thư, anh tự nói chuyện này phải làm sao? Nhà lão nhị, dù sao đi nữa, Di Dương là trưởng bối của con không nên đánh người. Mau xin lỗi đi. Vợ tôi làm đúng. Không cần xin lỗi, mặc dù tôi đã xuất ngũ rồi nhưng cũng từng là quân nhân.
Dương Phượng Muội tấn công và xúc phạm tôi hoàn toàn có thể kiện bà ấy. Đến lúc đó mọi người ở đây đều là nhân chứng. Là đúng hay là sai, công lý do lòng người. Bị chó cắn một cái, tôi còn phải giải thích nguyên nhân với con chó không? Dương Phượng Muội sợ không dám nói nữa. Hứa Minh Sơn cũng tức giận không ít. Di Dương xem còn muốn xin lỗi không? Vừa rồi là tôi lỡ miệng. Tôi sai rồi, tôi xin lỗi cô. Trò hề này mới kết thúc. Ăn xong Cố Thanh Hoan kéo Hứa Hoài An đi mất. Bây giờ họ đã tách ra rồi, không cần giúp. Vừa về đến nhà thì có người lo lắng tìm họ. Xin chào, tôi tên là Kỳ Lăng Hải, sống trong chuồng bò không xa phía trước. Bố tôi bị sốt, tình trạng nguy kịch. Thầy thuốc chân đất trong làng đưa thuốc cho tôi, uống không có hiệu quả. Tôi có thể mượn chút tiền không? Tôi muốn đến xã xem cho bố. Nhưng bây giờ một tiền cũng không có. Hay là chúng ta cho anh ta một ít tiền giúp anh ta đi. Kỳ Lăng Hải, không phải trong sách một ông chủ gặp nạn mà Lâm Tiểu Mộng cứu được sao? Nhưng bây giờ sao lại khác với trong sách? Hắn không phải nên đến nhà lão Hứa mượn tiền sao? Sao lại chạy đến chỗ chúng tôi? Anh bảo anh ấy đợi một chút, tôi đi lấy thuốc đặc trị. Một lúc sau Cố Thanh Hoan mua thuốc từ không gian ra. Tôi có một số loại thuốc đặc hiệu thường được sử dụng ở đây. Anh đem về cho bố dùng thử trước. Cách dùng và lượng dụng tôi đã ghi rõ rồi. Thuốc hạ sốt dùng trong vòng nửa giờ sẽ có hiệu quả. Nếu sau nửa tiếng vẫn không đỡ hơn, nhanh chóng đưa đến bệnh viện quận đi. Đây là 30 tệ chắc đủ dùng rồi. Cảm ơn rất nhiều. Tôi không có gì để báo đáp. Nếu có thể có ngày chuyển mình trở lại, nhất định sẽ trả lại gấp đôi. Mau quay về chăm sóc bệnh nhân đi. Hắn lèn vào sân nhà cô gái, chỉ để trộm vài cân lương thực. Bị cô ấy đánh đến cừu tử nhất sinh. Lão Tam, có phải con bị đánh chết không? Cố Thanh Hoan, tại sao cô lại đánh chết Lão Tam? Đồ hung thủ giết người. Tôi sẽ báo cảnh sát bắt cô. Con trai bà đang nằm ở nhà tôi. Tại sao nó nửa đêm lại đến nhà tôi? Bớt đổi trắng thành đen lại đi. Đây là nhà lão nhị nhà tôi. Nó đến lấy ít lương thực đem về thì sao? Các người muốn rớt chất nó sao? Tôi khinh, chúng tôi đã sớm ra riêng rồi. Không phải bà muốn báo cảnh sát sao? Vậy được, xem người bị bắt là con trai bà hay là chúng tôi. Cô bớt dọa người lại. Con trai tôi vừa bước ra khỏi cửa. Kẻ trộm gì chứ? Cô có bằng chứng không? Chính xác, con trai tôi chỉ đến nhà anh trai nó để lấy ít thức ăn. Cô đã đánh con trai tôi như thế này, có phải nên đưa ra một lời giải thích không? Các người không biết xấu hổ như vậy sao? Con trai bị bắt của tang, con có thể mặt dày đòi bồi thường. Minh Sơn có người làm bí thư nào như vậy không? Con trai mình bị đánh vì trộm đồ là đúng. Đây là việc nhà của chúng tôi, liên quan gì đến các ngươi? Cố Thanh Hoan, con nhỏ hèn hạ. Xem tôi hôm nay không đánh chết ngươi. Đừng có động tay động chân với tôi. Con trai làm kẻ trộm, ba làm mẹ có phải muốn tham gia luôn không? Cố Thanh Hoan, cô điên rồi sao? Dám động thủ trước mặt nhiều người như vậy. Cố Thanh Hoan không bớt đi, lại đi tới cho Hứa Hoài Ngọc một cái tát. Cố Thanh Hoan, con trai tôi bị cô đánh ngất rồi, sao cô còn đánh nó nữa? Ông nói gì vậy chứ? Tôi đang giúp ông đánh thức con trai ông đấy. Quả nhiên Hứa Hoài Ngọc tỉnh rồi. Thực ra hắn ta đã tỉnh từ lâu rồi, chỉ sơ tỉnh dậy sẽ bị tặng cam. Nếu như đã tỉnh rồi, vậy thì báo cảnh sát đi. Hôm nay dám trộm thịt, ngày mai sẽ dám trộm tiền, sau này còn không biết gây ra bao nhiêu rắc rối. Anh ơi, lần sau em không dám nữa, em không muốn vào nhà lao. Cầu xin anh đấy. Giờ biết sợ rồi à? Lúc trộm đồ sao không nghĩ đến lúc này? Không được, ngày mai chúng ta sẽ báo cảnh sát. Hôm nay các người nhanh chóng về nhà chờ tin tức ngày mai đi. Nhưng ai biết vừa sáng hôm sau, Lưu Quế Phương mang quà đến cửa. Hoài An, tối qua là chúng ta không đúng, không nên nói bậy bạ. Mẹ xin lỗi con xem chuyện của Hoài Ngọc có thể bỏ qua không? Không được, chuyện nó làm sai thì đáng bị trừng phạt. Chỉ không phải nhẹ nhàng cho qua, tôi nói làm được. Cố Thanh Hoan, đừng có mà cho mặt mũi còn không biết, mọi người đều là gia đình. Cô không thể thông cảm cho nỗi đau của một người mẹ sao? Tại sao bà không thông cảm cho tôi? Bà còn nói nhảm, cẩn thận tôi sẽ ném bà ra ngoài. Lão nhị, cậu xem cậu để nó ức hiếp mẹ cậu vậy được à? Các người đồ không có lương tâm. Đừng gây rắc rối nữa, chúng tôi không kiện Hoài Ngọc. Nếu lần sau, các người còn không có mặt mũi đến nhà tôi trộm đồ, không dễ dàng bỏ qua như vậy nữa. Được rồi lão nhị, thế là xong rồi. Sẽ không có lần sau đâu. Nói xong Lưu Quế Phương sợ họ đổi ý, quay người chạy mất. Hoan Hoan, tôi không kiện lão Tam. Em sẽ không tức giận chứ? Không đâu, lần này là để dạy cho họ một bài học. Như vậy, họ sẽ không làm phiền chúng ta nữa. Phải, sau này cuộc sống của chúng ta cũng có thể bình yên hơn một chút. Hôm qua tôi đến không gian xem rồi, bán một ít động vật lần trước bắt được và trái cây trên cây. Còn bán được mấy chai mao đài, tổng cộng hơn 5.000 tệ. Nhiều như vậy, tôi còn muốn nói với anh một chuyện nữa. Hôm qua tôi nhận được thư của dì tôi, có thể có chuyện xảy ra với em trai tôi phải về Bắc Kinh một chuyến. Vậy khi nào em đi? Đi bao lâu? Hay là anh đi chung với tôi đi? Chúng ta nhân cơ hội này đi gặp bác sĩ tâm lý xem bệnh của anh, được không? Hay là thôi đi? Hai đứa trẻ không ai chăm sóc. Cố Thanh Hoan nhìn ra anh ta là muốn đi, nhưng nhịn không nói.
Vậy thì đưa cả hai đứa trẻ theo chúng ta cùng đi. Hoan Hoan, nếu như tôi quay về với em, không khống chế được. Tôi không muốn em bị chê cười. Tôi sẽ liên lụy em đó. Hứa Hoài An, nhớ kỹ cho tôi không sợ liên lụy. Trước đây không sợ, bây giờ không sợ, sau này cũng sẽ không sợ. Ngoài ra, bây giờ anh đã khá hơn rồi. Được, Hoan Hoan, chúng ta cùng nhau đi. Miễn là có em ở đây, anh sẽ không còn sợ gì nữa. Anh ôm đủ chưa? Làm em đau rồi sao? Không, lần này chúng ta sẽ nói với bên ngoài là đi điều trị cho anh. Nhân tiện em đi xử lý tốt công việc trong nhà. Được, tất cả đều nghe lời em. Điều đầu tiên anh ấy làm khi về nhà là cắt đứt quan hệ với con trai ruột của mình. Hỗn xược, không dạy cậu một lần, cậu không biết cái nhà này ai là chủ. Nhìn dáng vẻ của bố vẫn không chịu thua. Không chịu thua cũng phải nhịn. Tôi đã từng chịu bao nhiêu cơn giận, tất cả các người bây giờ phải chịu lại hết. Này, vậy cậu đi Bắc Kinh làm gì? Tiền ở đâu ra? Không phải tôi muốn đi khám bệnh sao? Không thể để con trai bố cả đời cứ điên như vậy. Cậu muốn đi thì đi, không ai quan tâm, đừng đến nhà tôi đến tìm các người là về chuyện tiền. Tôi đã cho các người rất nhiều tiền, bây giờ tôi bị bệnh, các người phải trả cho tôi ít tiền thuốc chứ. Hứa Hoài An diễn xuất này đều có thể lấy tượng vàng nhỏ, không thể nào, cậu đã dọn ra riêng rồi, còn muốn đến đánh gió thu, đừng có nghĩ đến, nhà này tôi làm chủ, ai nói cũng vô dụng. Hoài An, cậu đã chuyển ra rồi, trong nhà còn có anh trai và em trai chúng ta cũng không thể thiên vị. Hơn nữa cưới vợ cho cậu, nửa căn nhà này đã tốn rất nhiều tiền rồi, đừng làm khó người già chúng tôi. Mấy năm nay tôi đem về nhà cũng có 5-6 ngàn, bây giờ tôi muốn xem bệnh, các người cứ như vậy khóc nghèo, sau này đừng mong tôi nuôi hai người. Chính là không có tiền, tôi còn hai đứa con trai nữa, dựa vào cậu ngay cả bánh mì đen cũng không ăn được. Mẹ cứ ghét tôi như vậy đi, không muốn nhận đứa con trai này, vậy thì viết cho tôi một tờ giấy đi, bây giờ không chữa bệnh cho tôi, sau này cũng không cần tôi quan tâm. Tình cảm của chúng ta kết thúc ở đây rồi. Cậu nghĩ xong rồi, nếu như cậu đã muốn, vậy thì cắt đứt đi. Lão hồ ly cũng là diễn xuất hạng nhất, rõ ràng muốn ném anh ta ra ngoài. Hứa Hoài An không mang cái nồi này, trực tiếp thêm lửa. Tôi không muốn, các người chỉ cần cho tôi 500 tệ để đi khám bệnh tâm thần, sau này tôi nhất định sẽ nuôi các người. Cái gì? 500 tệ? Sao anh không nói 1,0 tệ luôn đi? 1.000 tệ thì càng tốt. Hứa Hoài An giả ngốc đến trời ạ, vậy cậu cũng dám mở miệng. Bà đây có con trai. Mau chóng viết tờ giấy cho nó đi. Hứa Minh Sơn rất dứt khoát viết. Sau này chúng ta sẽ là hai gia đình. Mọi người đều có của riêng mình. Hoan Hoan, tên Vương Quầy đó chính là con đã làm à? Phải, tôi biết từ đại úy Đoàn. Lần trước mẹ bị thương là do tên quầy quật này gây ra. Vì vậy, con yêu cầu Hứa Hoài An trả lại theo cách của mình. Chữa thân người, hắn tự mình làm việc tốt tự mình biết. Không dám báo cáo công khai. Tên Vương Quầy này bá đạo quen rồi. Bây giờ hai chân đều không thể cử động. Cũng coi như là báo ứng lên người mình rồi. Nếu không dạy cho hắn một bài học, hắn sẽ còn làm phiền mẹ. Chỉ là sau này mọi người phải cẩn thận một chút. Con lo anh ta nhảy qua tường. Yên tâm, mẹ sẽ cẩn thận. Lần này về, ở trong nhà, tài sản của mẹ và ông bà của con đều bị tịch thu. Nhưng có 2 căn nhà, đó là tên của chị em các con, cho nên không bị tịch thu. Vậy bây giờ căn nhà không có người trông coi sao? Mẹ giao nó cho bảo mẫu cũ của gia đình. Năm mà mẹ đi. Lan Đình 11, con mới 15. Mẹ không dám giao cho con, sợ trở thành phúc báo mạng cho hai con. Bây giờ con đã trưởng thành rồi. Mẹ cũng hoàn toàn yên tâm, con cho thuê cũng được, bán cũng được, tóm lại là giao hết cho con. Mẹ thật tốt. Con cái ngốc, con cũng là đứa con gái tốt nhất. Ngày hôm sau, cả nhà mang theo túi lớn túi nhỏ đi về phía Bắc Kinh, không ngờ gặp phải bọn buôn người ở nhà ga. Mẹ, nhìn kìa. Vừa rồi, người gì đi cùng chúng ta và đứa con của dì ấy. Mấy người phía trước đang cãi nhau. Đứa bé nằm trong tay một bà già. Đây là con trai tôi, sao lại trở thành cháu trai của bà rồi? Tôi đi vệ sinh thì bà đưa đứa bé đi. Kẻ buôn người lợi dụng người phụ nữ đi vệ sinh bắt con của cô ấy. Ai ngờ lại bị người phụ nữ phát hiện. Trả lại đứa bé cho tôi, đó là con tôi. Cầu xin bà đến còn pháp luật không chứ? Vợ tôi đưa cháu trai đi thăm người thân, đã bị kẻ buôn người theo dõi. Tôi phải làm sao đây? Làm gì không làm lại đi làm kẻ phạm pháp. Cô có biết pháp luật không chứ? Con tôi. Các người nhầm rồi, tôi mới là mẹ của đứa bé. Tôi cầu xin các người mau buông ra, nếu không đứa bé sẽ bị bà ta mang đi. Cô cướp đứa nhơ. Cô có biết pháp luật không? Đi đi, khóc trước mặt cảnh sát đi. Lúc này Vương Tiểu Vi thấy Cố Thanh Hoan đi tới. Chị ơi, chị nhanh giúp em với. Những người này nói tôi là kẻ buôn người, nhưng con trai sắp bị bọn buôn người thật bắt đi rồi.
Lúc này Hứa Hoài An đưa bà già kia đến đây. Cố Thanh Hoan không khách khí, ôm đứa bé từ tay bà già. Các ngươi làm gì vậy, cướp người giữa ban ngày? Tôi sẽ kiện cảnh sát. Mọi người xem đi, cô ta cùng phe với người phụ nữ đó, muốn cướp cháu trai tôi. Bà có dám kiện cảnh sát không? Vậy bà đi đi, dù sao thì tôi cũng không sợ. Bà nói đây là cháu trai của bà, vậy bà định đưa nó đi đâu? Tôi đưa cháu tôi đi đâu thì liên quan gì đến cô? Tôi không quan tâm, vậy để công an quản đi. Dù sao hôm nay bà cũng không đừng hòng đi. Tôi đưa cháu trai lớn của tôi đến Bắc Kinh thăm người thân. Bà đưa cháu trai lớn đến Bắc Kinh thăm người thân, ngay cả đồ ăn cũng không chuẩn bị sao? Hay là chuẩn bị bỏ đó nó trên đường đi? Đưa xác đi gặp người thân. Nếu tôi nhớ không lầm, đứa trẻ này nhiều nhất cũng là 3-4 tháng. Bà thương nó như vậy, chẳng lẽ đều không chuẩn bị chút gì để ăn uống? Trong nháy mắt, kẻ buôn người bắt đầu chột dạ. Vương Tiểu Vi lúc này mới phản ứng lại. Cô ấy nhẹ nhàng ôm lấy vừa được lấy lại, không quan tâm đến sự xấu hổ. Quay người lại, mở quần áo ra và cho bé bú sữa. Cô không nói sớm, còn cho đứa trẻ bú sữa. Không phải là không có gì sao? Bà già còn muốn chạy. Lúc này cảnh sát đến đây trực tiếp bắt bà ta đi. Đại ca, đại tỷ, tôi không biết làm thế nào để cảm ơn mọi người. Nếu như mất đứa trẻ rồi, tôi cũng không còn mặt mũi để sống nữa. Để tôi mời mọi người ăn cơm nhé. Không cần đâu, chúng tôi đã ăn rồi. Ngược lại là cô ra ngoài đường, đừng tin ai cả. Cho dù là đi vệ sinh cũng phải mang theo đứa bé. Trên đời này có rất nhiều người tốt bụng, kẻ xấu cũng không ít. Đừng mạo hiểm con cái của bạn. Con có gặp phải chuyện này nhất định đừng hoảng sợ. Giữ bình tĩnh, tìm cách chứng minh rằng đứa trẻ là của mình. Tôi là người nông thôn, chưa bao giờ đi xa. Lần này cũng là bố nó đã trở về thành phố. Lâu rồi không có tin tức gì. Tôi muốn đi tìm anh ta. Sau này biết rồi. Giao trên trời, tôi sẽ không giao đứa bé cho người khác. Chị ơi, cảm ơn chị đã nói với tôi những lời này. Trong thời đại này, người nông thôn chưa từng thấy thế giới chỉ có thể bị người ta rớt thịt. Không dễ dàng. Hơn nữa nghe lời của cô ấy, chẳng lẽ là bị một nam thanh niên có học thức nào đó trở về thành phố bỏ gian khổ còn ở phía trước. Hai người vừa nói xong, một bên phóng viên Từ Lệ cười tủm tỉm tiến lên. Xin chào, tôi tên là Từ Lệ, là phóng viên của Nhân dân Nhật báo. Lúc nãy bị vật chặn. Bạn có thể cho tôi vài phút để phỏng vấn không? Được rồi, chuyện dài nói ngắn, tôi đang vội. Từ Lập lúc trước đã vây quanh toàn thành phố. Cố Thanh Hoan giải thích sự việc một cách đơn giản với một số vụ án kinh điển mà mình biết được. Cụ thể giải thích rất nhiều phương thức buôn bán khác nhau và cách phá giải, làm cho người nghe rất phấn khích. Tin vào những trường hợp và giải pháp này đã có thể đánh lên hồi chuông cảnh báo, ngăn chặn nhiều trẻ em bị mất. Đồng chí Cố, kinh nghiệm của bạn thật phong phú. Nếu không biết tình hình của bạn, tôi tưởng cô là kẻ buôn người. Làm thế nào mà nhiều trường hợp như vậy được nghĩ ra? Đặc sắc thật. Đừng hại tôi là một công dân tuân thủ pháp luật. Những điều này đều là do chính mình tổng kết. Không thể làm gì. Cố Thanh Hoan thật sự đang vội. Hai người cuối cùng để lại thông tin liên lạc, rồi chia tay. Cố Thanh Hoan đến gọi cô ấy là Cố Thanh Nguyệt. Tên thật, Trần Chiêu Đế, em gái kế của bố mẹ cô ấy. Cố Thanh Hoan không để ý đến cô ta. Tiếp tục đi. Cố Thanh Hoan, cô chạy cái gì? Sao lại sợ nhìn thấy tôi? Trước đây cô không phải rất kiêu ngạo sao? Sao bây giờ lại như thế này? Hai đứa trẻ này của ai? Không phải là con riêng của cô chứ? Không phải cô đã đến Đại Tây Bắc rồi sao? Sao đột nhiên trở về? Không phải việc của cô, nhà anh sống ở biển à? Quản rộng như vậy, chống ngoan không cản đường, tránh xa ra. Tôi quên nói với cô, tháng trước tôi và anh Chu đã đính hôn, ngày cưới của chúng tôi là giữa tháng này. Đến lúc đó, đừng quên đến chứng kiến tôi và anh Niệm Chu hạnh phúc nhé. Vân Niệm Chu, Cố Thanh Hoan nhớ ra đây là bạn trai cũ kỳ lạ. Tặng hắn, cô ấy cũng cần. Việc hai người đính hôn không phải việc của tôi. Cút đi, đừng làm phiền tôi. Nói xong Cố Thanh Hoan liền đi. Cố Thanh Nguyệt dâm trận. Cậu ấy chỉ gọi một tiếng bố, bị bố ruột của mình đuổi ra khỏi nhà. Ai cho phép cậu gọi tôi là bố? Tôi không có đứa con trai như cậu. Cậu tự cút ra ngoài hay tôi đánh cậu ra? Bố, con là con trai bố. Sao bố có thể làm thế với con? Từ hôm nay, cậu không còn là con trai của ta nữa. Sói hoang. Cút đi, sói hoang. Bố mới là người không có lương tâm. Mẹ tôi và ông ngoại nuôi ông thành tài. Bây giờ các người lại đâm sau lưng. Bây giờ, ngay cả con trai ruột của mình cũng phải đuổi ra khỏi nhà. Đồ súc vật không tôn trọng cha mẹ. Chúng tôi dạy cậu như vậy sao? Người nhà của cậu đâu? Nếu ngôi nhà này đã không chứa được tôi, vậy tôi đi. Cố Ảnh Xuyên ông đừng có hối hận. Trong thời gian xa nhà, cậu ấy không dám nói với chị gái. Nhưng chị gái đi tìm tới rồi đến chị. Sao chị lại ở đây? Đừng nói gì hết. Về nhà với chị. Lần này đến, chị còn chuẩn bị cho em một bất ngờ. Cố Lan Đình không ngờ, chị gái nói bất ngờ, hóa ra là anh rể với hai đứa nhỏ. Chào Lan Đình. Tên tôi là Hứa Hoài An. Cố Lan Đình không để ý đến anh ta. Đại bảo, bối bối. Các con vẫn chưa chào cậu này. Chào cậu đến chào cậu.
Chào các con, đói bụng chưa? Cậu đưa các con đi ăn cơm trước. Bọn nó vừa ăn rồi. Lan Đình, em vào đây với chị. Chị ơi, chuyện gì vậy? Sao chị lại cưới người đàn ông này? Cũng là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Anh ấy đối với chị rất tốt, không ghét thành phần của nhà chúng ta, chăm sóc ông bà ngoại và mẹ rất tốt. Hai đứa trẻ là chị gái anh ấy nhận nuôi trước khi xuất ngũ. Tất cả là lỗi của em, lúc đó em nên đăng ký về quê, như vậy chị cũng sẽ không chịu thiệt. Lan Đình, bây giờ chị cắm rễ ở nông thôn, không lấy anh ấy cũng sẽ lấy người khác. Anh ấy thực sự tốt, thời gian lâu dần em sẽ biết thôi. Ngược lại là em, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Chị Lạc Ninh cũng không nói rõ trong thư, làm chị gấp không chịu được. Sau khi em ra ngoài, Cố Hành Xuyên có tìm em không? Không có, ông ta còn muốn không có đứa con trai này. Lan Đình, em còn hy vọng gì với ông ta không? Ông ta không muốn chúng tôi cũng không cần ông ta. Chị, em đã trưởng thành rồi, có thể nuôi sống gia đình. Chị yên tâm, em cũng sẽ nuôi sống gia đình chúng ta. Lan Đình, em đã lớn rồi, có thể độc lập. Chị rất vui, nhưng em phải quay lại trường học. Chuyện này không thể thương lượng được. Chị, em cái gì cũng có thể nghe lời chuyện chị. Này không được. Em muốn sớm ra ngoài để kiếm tiền, làm cho chị dễ dàng hơn một chút. Lan Đình, nhiệm vụ hiện tại của em là đọc sách. Vấn đề kiếm tiền do chị và anh rể của em. Em không có văn hóa, sau này định làm người gác cổng hay người khuân vác cả đời sao? Em đã học hết trung học rồi. Có bằng tốt nghiệp hay không cũng không quan trọng, dù sao bây giờ cũng không thi đại học nữa. Sao em biết trường sẽ không mở cửa trở lại? Thứ mà đất nước chúng ta thiếu nhất hiện nay là trí thức. Cơ hội dành cho những ai đã chuẩn bị sẵn sàng. Chị không muốn em sau này sẽ hối hận cả đời. Nhưng tình hình hiện tại của nhà chúng ta, em không muốn chị mệt mỏi thêm. Lần này đến đây, mẹ đưa cho chị 2 bộ chìa khóa nhà và máy móc. Trên đó có viết tên của chúng ta. Lúc đầu mẹ chuẩn bị cho chúng ta đấy. Căn nhà này cho dù là chúng ta cho thuê, hay là tìm cách bán đi, đều có thể làm cho gia đình chúng ta sống rất ổn. Vì vậy, em không cần phải lo lắng gì cả. Nếu gia đình không có khủng hoảng kinh tế, Cố Lan Đình cũng có thể yên tâm trở lại trường học. Được rồi, nhưng em vẫn phải hoàn thành ca làm hôm nay. Dù sao lúc đầu chú Vu tốt bụng cho em việc làm, em không thể nói đi là đi được. Được rồi, ngày mai chúng ta sẽ đến trường. Đúng rồi chị à, mẹ chúng ta cho nhà sao chưa từng nghe mẹ nói qua. Chị cũng vừa mới nghe mẹ nói lúc đi vội quá. Chúng ta còn quá nhỏ, lo lắng sẽ trở thành gánh nặng cho chúng ta. Bị người khác theo dõi, cho nên giao cho bảo mẫu của gia đình, dì Ngô, quản lý. Người bảo mẫu trong nhà dì Ngô. Bà ấy sẽ không tự mình bán nhà chứ? Mấy năm nay cũng không thấy bà ấy tới thăm chúng ta. Chị cũng nghĩ vậy. Cho nên chúng ta còn cần tìm hiểu một chút mới có thể làm được. Tạm thời đừng bứt dây động rừng. Vậy được. Em đi làm đấy sắp muộn rồi. Em đi trước đây. Buổi chiều ta làm rồi, em sẽ đến tìm chị. Buổi chiều Cố Lan Đình đi làm về lấy chút đồ. Vừa về đến nhà thì nghe thấy tiếng cãi vã. Cô mua đi đi. Phúc Lai nhà chúng tôi căn bản không quen cô. Đừng chạm vào cháu trai của tôi. Bà ơi, cháu thật sự là vợ của anh ấy cưới ở quê. Anh ấy nói sau khi về thành phố sẽ nhanh chóng quay lại đón mẹ con cháu. Anh ấy không nói với bà sao? Cô là cái thứ gì? Ôm một con hoang cũng xứng làm dâu nhà tôi. Còn không mau cút. Bà ơi, cầu xin bà, con thật sự là vợ của Phúc Lai. Bà cho con vào trước. Cháu là người anh ấy cưới lúc ở quê. Đứa bé đói không chịu nổi, nó là cháu của bà. Tôi không có cháu nội. Cô mau cút đi đến Vương Tiểu Vi. Cô đến đây làm gì? Phúc Lai, cuối cùng anh cũng về rồi, mau cho em vào. Trên đường đến đây, tiền trên người đều tiêu hết rồi. Cuối cùng cũng đợi được anh rồi. Phản ứng đầu tiên của Phúc Lai đó chính là né đi. Hắn đã chạy xa như vậy rồi, không ngờ vẫn là bị Vương Tiểu Vi tìm được. Phúc Lai, không phải anh nói ổn định xong sẽ đến đón mẹ con em sao? Anh biết không, chúng ta có con trai rồi. Anh xem con trai chúng ta đã 3 tháng rồi. Vương Tiểu Vi, cô đi đi, tôi có thể cho cô tiền. Sau này đừng đến tìm tôi nữa. Cô tự xem, tôi và cô căn bản không hợp. Không phải là người cùng một thế giới. Buộc ở bên nhau sẽ không hạnh phúc. Dù sao thì lúc trước chúng ta không có đăng ký. Hay là tôi cho cô ít tiền, cô lấy về quê và sống tốt với con cái. Vương Tiểu Vi không ngờ chính mình vất vả chờ đợi là kết quả này. Nhưng cô ấy cũng không dễ bắt nạt. Trần Phúc Lai, anh là đồ không có lương tâm. Tôi vất vả sinh con trai cho anh. Anh đã nói về thành phố rồi sẽ đến đón mẹ con tôi. Bây giờ tôi tìm đến đây, anh lại muốn bỏ tôi và con trai anh. Có ai không có mặt mũi như anh vậy không? Hai mẹ con chúng tôi sau này sống như thế nào? Không bằng chót đi cho rồi. Vương Tiểu Vi gây náo loạn, lập tức thu hút rất nhiều người đến đây. Con tiện nhân này còn nói nhảm. Tôi xé miệng của cô. Phúc Lai nhà chúng tôi khi nào sinh con với cô chứ? Người làm bà như tôi sao lại không biết? Cô đừng ở đây bịa đặt. Tôi sẽ đến đồn cảnh sát kiện cô. Trần Phúc Lai, anh có phải là đàn ông không vậy? Dám làm không dám thừa nhận. Vừa về thành phố đã bỏ rơi mẹ con tôi. Tôi đúng là nhìn nhầm anh rồi. Tôi không biết cô đang nói gì. Cô đừng hòng, đem đứa con hoang với người khác vứt lên đầu tôi.
Nếu như anh đã nói, đứa bé mà tôi cực khổ sinh ra cho anh là con hoang, Trần Phúc Lai anh là đồ khốn nạn, trên người anh có chỗ nào mà tôi không biết. Anh ở đây giả vờ gì chứ? Vậy được sau này nó sẽ không có bố nữa. Một mình tôi cũng có thể nuôi nó. Trần Phúc Lai tôi nguyền rủi anh cả đời không sinh được con trai. Con tiện nhân. Xem tôi không đánh chết cô. Cố Thanh Hoan qua tìm em trai. Cũng đã thấy tất cả những điều này rồi. Chúng ta qua đó giúp họ một tay đi. Chị xem vợ anh ta nói anh ta độc thật. Em nghỉ ngơi đi. Đi cũng không giúp được. Người ta không chừng còn tưởng em ngoại tình với cô ta. Xem trước đã. Có rất nhiều người ở đây. Không bị thiệt thòi được đâu. Lúc này ở cửa bước vào một bóng dáng quen thuộc là Trần Chiêu Đế, Cố Thanh Hoan và Cố Lan Đình ẩn sau đám đông. Sợ bị Trần Chiêu Đế phát hiện. Trần Phúc Lai lại là em ruột của Trần Chiêu Đế. Chị nói xem Trần Chiêu Đế và người họ Trần có phải còn thường xuyên liên lạc không? Chị cũng không biết. Xem trước đã, có lẽ chúng ta có thể bắt đầu từ đây. Cho cô Ảnh Sơn và hai mẹ con đó. Vương Tiểu Vi phải không? Cô và đứa bé chúng tôi không thể nào chấp nhận được. Cô ở đây làm loạn cũng không có tác dụng. Tôi sẽ cho cô 50 tệ. Cô về trước đi. Vương Tiểu Vi cũng biết Trần Phúc Lai cũng không thể giữ cô ta lại, nhưng 50 tệ mà muốn đuổi cô ta đi là không thể. Tôi vất vả sinh con trai cho anh ta không cần con không nói, nhưng cả đời tôi đã bị anh ta hủy hoại rồi. Các người làm thế với tôi, còn không để tôi chết đi cho rồi. Các người cũng không lo bị tôi kéo xuống. Vương Tiểu Vi, cô đừng quá đáng, bây giờ tôi vẫn có thể cho cô tiền, nếu một lúc nữa, một xu cô cũng không nhận được. Được rồi, tôi muốn 200 tệ, cô đưa tiền tôi lập tức đi ngay. Sau này tôi và Trần Phúc Lai hoàn toàn không có liên hệ. Anh ta cũng không có con trai. Chị đưa cho cô ta đi. Em không muốn con tiện nhân này. Được rồi, đây là 200 tệ. Cô mau cút ngay. Sau này đừng xuất hiện trước mặt chúng tôi nữa. Hai chị em đang nói chuyện trong nhà thì nghe có tiếng gõ cửa. Chị Cố, vừa rồi em có nhìn thấy chị. Đến chào hỏi chị một tiếng. Hai người đã thỏa thuận xong chưa? Tiếp theo em định làm thế nào? Chị gái của Trần Phúc Lai cho em 200 tệ và viết một bức đoạn tuyệt. Nói là sau này đứa trẻ này không có liên quan gì đến nhà của họ. Em thấy tên Trần Phúc lại đó cũng vô trách nhiệm thật. Trốn sau lưng phụ nữ. Nếu cô vào nhà anh ta cũng không có gì tốt đẹp. Thoát khỏi loại người thối nát này, cô nên đốt pháo hoa chúc mừng mới phải. Em định tiếp theo sẽ làm gì? Chị ơi, em không dám về nhà. Trước khi đi em đã đảm bảo với bố mẹ, chắc chắn sẽ tìm thấy bố mẹ của đứa bé. Bây giờ làm thành như thế này, quay về làm sao gặp người? Chị, hay là em qua bên chị trước, cho bên đó yên ổn vài hôm. Được, căn phòng em chị thuê cũng rất ổn, còn nửa tháng nữa mới hết hạn, cho em ở đó trước. Chờ một ngày nào đó em suy nghĩ rõ ràng hoặc muốn về nhà, gửi chìa khóa cho bọn chị là được rồi. Nhưng chị khuyên em nên về nhà sớm. Em ở ngoài đó một mình, bố mẹ trong nhà sao có thể yên tâm. Chị Cố, anh Cố, hai chị em đều là ân nhân lớn của em. Nếu không có hai người, em còn không biết chuyện gì sẽ xảy ra trên đường đi. Không có gì, bọn chị còn có việc phải đi trước. Đàn ông cặn bã, bỏ vợ của mình hắc xi mắc nhà vợ, còn lấy tài sản của vợ cũ và kết hôn. Khi đàn ông nghèo ngồi trên sự giàu có, con gái của vợ cũ đã hủy hoại danh tiếng của ông ta. Cố Thanh Hoan thay một bộ đồ ăn xin, đến nhà máy hóa chất của bố. Tại sao bố lại tàn nhẫn như vậy? Quả nhiên câu nói đó đúng, có mẹ kế thì có cha kế. Bố không phải người à? Người phụ nữ đó đã vu oan cho Lan Đình, đuổi nó ra khỏi nhà. Ông cũng không hỏi một câu, nó có phải là con ruột của bố không vậy? Hổ mẹ không ăn thịt con, bố còn không bằng súc sinh. Đừng nói bậy ảnh hưởng đến danh tiếng của tôi. Ông coi con gái nhà người ta là báu vật nâng niu trong tay, coi con giá mình như cỏ rác ném đến Đại Tây Bắc. Còn đem vị hôn phu cũ của con gái mình giới thiệu cho con riêng, bố đúng là một người bố tốt. Những người xung quanh hỏng hớt. Một lúc đã bao quanh. Con nhà đầu nói láo, lão tử là bố ruột của ngươi, ai bảo ngươi ở đây nói láo? Xem tôi không giết ngươi. Ông đánh đi. Ông đánh thì tình bố con giữa chúng ta không còn nữa. Dù sao tôi cũng là đứa con gái bị ông bỏ rơi. Sau này ông chỉ có đứa con gái và con trai nhỏ của ông. Lan Đình và tôi không còn là con của ông nữa. Từ lâu đã nghe nói kế toán vạch rõ ranh giới với vợ cũ, cưới lại một người và sinh con trai nhỏ. Không ngờ lại tàn nhẫn với con gái mình như vậy. Đúng vậy, làm ngơ với con ruột của mình. Ngược lại còn nâng niu con gái người khác. Não không phải bị hỏng thì là cái gì? Cố Ảnh Xuyên tức giận quá, nếu ông ta thật sự đánh, còn không biết người khác còn nói ông ta như thế nào. Ngươi nói nhảm gì thế? Tôi không phải bảo gì, gửi bưu điện cho ngươi 10 tệ một tháng 10 sao? Còn không đủ ngươi tiêu à? Về phần Vân Niệm Chu kia nhất định phải làm cắt đứt. Đó là điều tôi có thể quyết định. Cái gì một tháng 10 tệ? Tôi về quê hơn 1 năm, không một xu, không một lá thư nào. Nhà đầu lừa đảo. Rõ ràng hàng tháng đều gửi cho ngươi rồi, còn nói không nhận được. Nếu tôi nói dối, cứ để tôi thối ruột mà chết. Cố Ảnh Xuyên không thể tin được, trừng to mắt. Trước đây tôi bảo bà ấy gửi cho ngươi 10 tệ mỗi tháng, cũng không có sao.
Kể từ khi ông kết hôn với bà ấy, Lan Đình và tôi mỗi tháng nhiều nhất chỉ được 1 tệ. Đúng vậy, rõ ràng đây là Hạ Thục Hoa đã nói dối ông, bắt nạt cô gái nhỏ như vậy. Cố Ảnh Xuyên tức giận, sợ Cố Thanh Hoan tiếp tục náo loạn, trực tiếp đưa cô ấy về nhà. Nhìn thấy Hạ Thục Hoa càng tức giận hơn. Nếu không phải người phụ nữ này tự ý lấy trộm số tiền đó, hôm nay ông ta cũng sẽ không xấu hổ như vậy. Hạ Thục Hoa, ba ở nhà cả ngày chỉ ăn cơm nhàn rỗi sao? Tôi bảo bà làm gì cũng không làm được. Cố Ảnh Xuyên, ông làm gì tức giận dữ như vậy? Tôi chọc gì ông rồi? Hạ Thục Hoa lúc này mới chú ý đến Cố Thanh Hoan ở cửa. Hoan Hoan, tại sao con lại trở nên như thế này? Cuộc sống ở quê làm con khổ sở vậy sao? Hiếm khi trở về, Di sẽ nấu cho con một vài món ăn ngon miệng. Người phụ nữ này luôn biết diễn. Nếu không có ký ức của nhân vật, thật sự không thể phân biệt được sự giả dối của bà ta. Đồ ăn thì không cần, tôi sợ bà hạ độc. Bỏ bộ dạng đó của bà đi. Tôi hỏi bà, tôi bảo bà mỗi tháng gửi 10 tệ cho Cố Thanh Hoan. Sao bà không gửi? Hạ Thục Hoa không ngờ là chuyện này bại lộ. Tôi nhớ rồi, tôi nhớ mỗi tháng. Hoan Hoan, con không nhận được sao? Ai biết chuyện gì đã xảy ra ở giữa? Có thể là người đưa thư tự vào trong không? Dì nghe nói một số nơi nông thôn có rất nhiều người ngỗ ngược. Vậy tôi hỏi dì gửi tiền này đi đâu? Gửi hơn chục lần, tôi nghĩ dì sẽ nhớ địa chỉ chứ. Dù sao cũng là Đại Tây Bắc, vị trí cụ thể dì làm sao nhớ rõ được. Lần nào dì cũng cầm sổ tay đi gửi. Lạ thật. Quen nói với các người, trước khi về quê tôi được chuyển tạm thời đến Đông Bắc rồi. Chẳng lẽ Tây Bắc có một người cùng tên cùng họ Cố Thanh Hoan? Còn chi phí sinh hoạt trước đây thì sao? Tôi bảo bà mỗi tháng cho mỗi đứa trẻ 10 tệ. Bà cho bao nhiêu? Tôi không phải nghĩ rằng gia đình chúng ta nhiều con. Có thể tiết kiệm được tí thì tiết kiệm sao? Di khấu trừ chi phí sinh hoạt của chúng tôi là tiết kiệm. Tiêu tiền mua đồ cho Trần Chiêu Đế, mua cho mình quần áo đẹp. Mỗi ngày khi chơi mặt trược, sao không muốn tiết kiệm? Cố Ảnh Xuyên bị nữ nhân này lừa nhiều năm như vậy, tức giận đánh một cái, trực tiếp một nắm đấm xông tới. Tôi cho bà khấu trừ, tôi cho bà tiết kiệm, tôi cho bà chơi mặt trược. Cố Thanh Hoan, bây giờ tôi bị đánh như thế này rồi, cô hài lòng rồi chứ? Cái gì gọi là tôi hài lòng rồi? Chẳng lẽ là tôi bảo bà mê số tiền đó sao? Thật là ác nhân tố cáo trước. Bà chẳng qua là bị đánh một trận, nhưng bà có biết chị em của chúng tôi mấy năm qua sống như thế nào không? Chút đau đớn này không thể chịu nổi à? Cố Thanh Hoan bỏ vợ bỏ con gái, người đã lấy đi tài sản của gia đình là bố cô. Cô không có việc gì sao lại đổ lên người tôi? Chẳng lẽ là tôi bảo bà lấy tiền sao? Chẳng qua là chỉ bị đánh một trận, có thể bù đắp được nỗi khổ mà chúng tôi đã phải chịu đựng trong những năm qua không? Bố biết những năm qua con sống như thế nào không? Hoan Hoan, con chịu khổ rồi, bố sẽ làm chủ cho con. Con cũng không còn cách nào khác, con tưởng bố bỏ mặc chúng con rồi, mới chạy đến nhà máy để gây rắc rối. Nếu không phải bà ta lấy tiền, con cũng không đến nổi lúc bị bệnh không có tiền chữa. Cuối cùng phải gả mình cho một người ở làng. Người đàn ông đó có 2 đứa con. Cả đời này của con đều đền cả rồi. Cố Ảnh Xuyên có chút tội lỗi. Hạ Thục Hoa thì lén vui vẻ. Con tiện nhân lại gả cho người trong làng, còn mang theo 2 đứa con riêng. Xem chuyện tốt mà bà đã làm đi. Hủy hoại con tôi. Con gái bà sắp kết hôn với một gia đình giàu có. Giờ bà vui rồi. Đồ phụ nữ độc ác. Ảnh Xuyên, tôi cũng không biết sẽ biến thành như vậy. Nhà còn bao nhiêu tiền? Cố Ảnh Xuyên trong lòng tính cho Cố Thanh Hoan một khoản tiền. Đuổi nó đi. Còn mấy trăm nữa. Bà nói cái gì? Số tiền tôi đem về rõ ràng luôn ít nhất cũng có mấy ngàn đồng. Vậy mà chỉ còn vài trăm thôi. Ông không phụ trách, không biết nhu yếu phẩm hàng ngày đắt tiền. Việc lớn việc nhỏ trong nhà đều phải tốn tiền. Sắp tới Thanh Nguyệt sẽ kết hôn với Vân Gia, không phải nên chuẩn bị thêm một ít của hồi môn. Thanh Nguyệt của chúng ta gả đi tốt, sau này không phải là có thể giúp ông và em trai Tiểu Bảo sao? Tiền này không tiết kiệm được đâu. Vì vậy, bà tiết kiệm chi phí sinh hoạt của tôi và Lan Đình để làm của hồi môn cho con gái bà phải không? Lương tâm của bà đã bị chó ăn à? Tôi sẽ ra ngoài nói với mọi người ở nhà ngay bây giờ. Những việc tốt mà bà làm, tôi xem sau này bà còn mặt mũi nào sống ở đây nữa không? Hoan Hoan, chờ một chút. Bà mau lất hết tiền ra đây. Hạ Thục Hoa miễn cưỡng rút tiền ra. Hoan Hóa là bố có lỗi với con. Tiền này đều cho con mang đi, thành người nhà người khác. Sau này bố cũng không giúp được gì cho con phải tự lo mọi thứ rồi. Lất tiền rồi thì biết nên nói thế nào chứ. Những lời đó bố không muốn nghe thấy nữa. Lời nói của Cố Ảnh Xuyên thật ra là dùng tiền chặn miệng Cố Thanh Hoan, bảo cô ấy sau này đừng đến nữa. Ông ta đã từ bỏ đứa con gái này. Bố, con tất nhiên hiểu ý bố rồi. Lời nói vừa dứt, Trần Chiêu Đế đã về rồi đến. Mẹ ơi, chuyện gì thế? Sao lại bị đánh thành như vậy? Cố Thanh Hoan, cô về đây làm gì? Lời nói của cô cũng mắc cười thật. Đây là nhà của tôi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Có cần phải báo cáo với cô không? Ý tôi là muốn hỏi cô sao đột nhiên lại quay về. 2 đứa trẻ cô mang theo hôm đó là của ai? Hoan Hoan, người đàn ông nhà con cũng cùng nhau về à? Sao vậy? Nếu cả nhà đều về rồi, Thanh Nguyệt cuối tuần này sắp tổ chức đám cưới với Niệm Chu rồi. Hay là ở lại uống rượu mừng rồi hãy đi. Dù sao, đây có thể là lần cuối cùng con trở lại thành phố.
Trong lòng bà ta đương nhiên là muốn Cố Thanh Hoan đi để bị người ta trêu chọc. Được rồi, tôi và Thanh Nguyệt là chị em một nhà. Đến lúc đó tôi chắc chắn sẽ đi chúc mừng. Không còn sớm nữa, tôi cũng nên về rồi. Ngày hôm sau chuyện của Cố Ảnh Xuyên đã ồn ào khắp nhà máy. Kể cả vợ ông ta, Hạ Thục Hoa cũng bị nói. Ảnh Xuyên ông thành thật nói với tôi. Ông thật sự không biết gì về vợ mình. Ông đang nói gì vậy? Có chuyện gì về vợ tôi mà tôi không biết? Tôi cũng nghe những người khác trong nhà máy nói. Họ nói có người nhìn thấy vợ ông hàng tháng đều tặng tiền sinh hoạt cho nhà chồng cũ, một lần tặng 20 tệ. Nói vợ ông vẫn còn liên lạc với chồng cũ. Không rõ ràng, con trai nhỏ của ông cũng không biết có phải là của ông không. Còn nói ông là ruột xanh giúp người khác nuôi con trai. Những điều này ai nói vậy? Cố Ảnh Xuyên tức điên, trực tiếp ngã xuống. Sau khi tỉnh lại, ông ta lập tức đến chỗ Khổng Đức của nhà hỏi rõ tất cả mọi chuyện. Vợ cũ tài ba của nhà họ Trần, nghe nói đã kết hôn với người tốt, còn cho tiền hàng tháng. Chi phí sinh hoạt 20 tệ này được gửi rất đúng giờ rồi. Công việc ở nhà máy của nhà họ Trần cũng là vợ cũ trả tiền mua. Bà Trần còn khoe nhà mình có cây kiếm tiền. Muốn bao nhiêu thì Hạ Thục Hoa này cho bấy nhiêu. Nếu con trai mình có vợ cũ tốt như vậy thì tốt quá, ly hôn hay không cũng không quan trọng. Người này một nhà người kia một nhà. Cố Ảnh Xuyên nghe tới đây, tức điên tại chỗ. Hạ Thục Hoa, bà dám giấu tôi qua lại với chồng cũ, lấy tiền của tôi nuôi đàn ông và bỏ tiền ra để mua cho ông ta một công việc. Bà biết bây giờ bên ngoài nói gì về tôi không? Nói Cố Ảnh Xuyên tôi là một con rùa xanh, trên đầu đội một cái mũ màu xanh lá cây còn không biết. Đây là việc tốt của bà đấy. Ảnh Xuyên không phải như vậy. Những người bên ngoài đều là nói bậy. Ông phải tin tôi đều là vì tốt cho chúng ta. Nhà họ Trần lúc trước không cho tôi đi để được ở bên ông, tôi mới đồng ý cho họ 20 tệ một tháng để trang trải chi phí sinh hoạt. Còn có chuyện mua việc làm cũng là bị ép buộc, không phải tự nguyện. Lấy tiền của tôi để nuôi người đàn ông khác, còn nói là vì lợi ích của tôi. Hạ Thục Hoa uổng công tôi đối với bà tốt như vậy, muốn cái gì cho bà cái đó. Ngược đãi hai đứa con của tôi cũng nhắm một mắt cho qua. Bà lại đối xử với tôi như vậy. Hạ Thục Hoa xem tình hình cũng không giả ngu nữa, trực tiếp đối đầu với ông ta. Cố Ảnh Xuyên, ông cũng đừng có cho tôi đuôi sói. Cái gì mà hao tâm tổn sức, lúc đầu không phải do ông có lỗi với tôi trước. Chúng ta đều đã đính hôn rồi. Ông vì vinh hoa phú quý bỏ rơi tôi. Ông leo lên cành cao. Có biết tôi phải sống như thế nào không? Bố mẹ tôi để không mất mặt, cả tôi cho tên khốn họ Trần. Cả đời tôi đều bị ông hủy hoại. Nuôi đàn ông thì sao? Đội mũ xanh cho ông thì sao? Đây là tất cả những gì ông đáng bị. Cố Ảnh Xuyên lập tức thất vọng, trực tiếp sụp đổ. Cuối cùng bà cũng thừa nhận, đồ tiện nhân, tôi đánh chết bà. Sau đó là trận đánh bạo tô đến bố. Bố không thể đánh mẹ con, bà ấy đã từng tuổi này còn phải sinh con cho bố. Không có công lao cũng có vất vả. Cố Ảnh Xuyên, ông không phải người. Tôi muốn đến công hội kiện ông bạo hành tôi. Tôi muốn ly hôn với anh. Muốn ly hôn với tôi? Bà nằm mơ đi, đừng nghĩ là tôi không biết bà định làm gì. Bà muốn thoát khỏi cái chết đến bố. Đừng quên là con sắp kết hôn. Đến lúc đó mẹ không thể tham dự được. Người nhà Vân hỏi đến bố cũng không dễ nói. Và bố cũng không muốn. Nhà họ Vân biết những chuyện này phải không? Cố Ảnh Xuyên, Thanh Nguyệt gả được tốt. Sau này con gái tôi chính là người trên người. Con gái ông là người kéo chân. Cả đời này ông cũng không thể vượt qua tôi. Hạ Thục Hoa, đồ tiện nhân. Tốt nhất bà nên tém lại cho tôi. Nếu không tôi không biết mình sẽ làm gì. Cố Ảnh Xuyên, ông có tin hay không? Tôi sẽ nói với nhà máy. Ông dùng công quý nhất túi riêng. Bà muốn kiện thì cứ kiện. Chúng ta là vợ chồng, số tiền đó bà cũng tiêu rồi. Đến lúc đó cùng nhau ăn đậu phộng. Nghĩ đến đây, bà ấy chỉ có thể nuốt cục tức xuống. Cố Ảnh Xuyên lật tung trong nhà. Tôi đem về nhiều tiền như vậy, bây giờ chỉ còn 1.000 tệ này thôi. Bà còn giấu ở chỗ khác không? Ông nghĩ tôi là máy in tiền sao? Tiền còn có thể càng tiêu càng nhiều. Trần Chiêu Đệ, nếu ngươi còn muốn cái tên Cố Thanh Nguyệt này thì im miệng lại cho tôi. Nếu tôi biết ngươi nói một lời, tôi sẽ cho ngươi về nhà nấu cơm với anh trai ngươi. Vân Niệm Chu có thích cô đến cỡ nào, sợ rằng cũng sẽ không cưới một người con gái nghèo hèn đâu. Lời này trực tiếp đánh vào chỗ đau của Trần Chiêu Đệ. Cô ta rất sợ sẽ mất đi mọi thứ bây giờ, cũng không muốn mất đi thân phận Cố Thanh Nguyệt. Nếu không, Vân gia quyền thế sẽ không chấp nhận cô ta. Bố, con xin bố, sau này con sẽ nghe lời bố. Mẹ đã đưa cho ngươi số tiền dưới đáy hộp, mau lấy ra đi. Đến Trần Chiêu Đệ chỉ có thể chấp nhận số phận từ trong túi lấy ra số tiền còn chưa nóng. Vài ngày sau, Cố Thanh Hoan đến dự đám cưới của Trần Chiêu Đệ và Vân Niệm Chu. Chị, không giới thiệu người bên cạnh chị một tí sao? Tôi tưởng đã rất rõ rồi. Đây là chồng tôi, Hứa Hoài An. Chị ơi, không phải chị đã nói gả cho một người nông dân sao? Ôi, xin lỗi. Có phải em nói sai cái gì không? Người nông dân thì làm sao? Cơm cô ăn,
Rau của trái cây có loại nào không phải do người nông dân trồng? Cái kiểu suy nghĩ này của cô không được. Cẩn thận kẻo bị lôi vào viết poster lớn để chỉ trích. Cuộc sống của tôi thế nào? Không cần cô phải lo lắng. Cô vẫn là nên lo cho bản thân mình đi. Nói xong Cố Thanh Hoan liền kéo Hứa Hoài An đi. Đừng giận nữa, chúng ta cũng vào đi. Anh Niệm Chu, nói cho cùng cũng là em có lỗi với chị ấy. Cho nên chị ấy giận cũng là đúng. Hôn lễ hôm nay đáng lẽ là của hai người. Nếu không phải em cướp anh từ chị ấy cũng sẽ không như vậy. Đừng nghĩ vậy, không liên quan gì đến em. Mọi thứ là quyết định của anh. May mà anh phát hiện ra kịp thời, nếu không chúng ta sẽ bỏ lỡ nhau. Bây giờ mới là sự sắp xếp tốt nhất của ông trời. Chúng ta đi thôi. Hoài An, đây là bố đến bố lần đầu gặp mặt. Xin chào, con là Hứa Hoài An. Hai chúng con kết hôn vội vàng không kịp thông báo, mong bố thông cảm. Hôm khác con sẽ đến thăm. Sau cú sốc trước, Cố Ảnh Xuyên hiểu ra rất nhiều thứ. Thái độ đối với Cố Thanh Hoan cũng có thể nhìn thấy bằng mắt thường trở nên tốt hơn rồi. Hoan, trước khi con với Hoài An quay về nhớ về nhà nhé. Đúng rồi, nhớ gọi Lan Đình cùng nhau về. Thằng nhóc đó ra ngoài cũng đủ rồi. Vâng. Cố Ảnh Xuyên vừa nhận được báo cáo, bị nghi ngờ giả mạo con dấu chính thức, mở hóa đơn khổng lồ, chiếm đoạt công quỹ số tiền lớn. Xin vui lòng đi với chúng tôi để hợp tác điều tra. Tôi có thể nói chuyện với con gái tôi trước khi đi không? Có thể đến Hoan Hoan. Mấy năm qua bố có lỗi với con, sau này sống tốt nhé. Bà nội con đã lâu không được nhìn thấy hai chị em con, có thời gian đi thăm bà ấy nhé. Cố Thanh Hoan ngơ người, Cố Ảnh Xuyên không nhắc, quên mất nhân vật còn có một người bà. Yên tâm, con sẽ chăm sóc bà. Đây là vợ của Cố Ảnh Xuyên, Hạ Thục Hoa đúng không? Cũng xin hãy hợp tác, điều tra cùng chúng tôi. Hạ Thục Hoa bị dọa sợ, kích động hét lên. Không liên quan gì đến tôi, tất cả mọi thứ đều là ông ta làm. Các người không thể bắt tôi. Mọi chuyện đều do Cố Ảnh Xuyên làm. Mẹ tôi cũng là nạn nhân, vô tội. Các ông vẫn chưa điều tra rõ ràng, không thể bắt người vô cớ. Chúng tôi sẽ không tùy tiện đổ oan cho ai cả. Hôm nay chỉ yêu cầu bà giúp điều tra. Nếu như bà không có tham gia phạm tội, đừng lo lắng. Nói xong, Cố Ảnh Xuyên và Hạ Thục Hoa đi theo công an. Nhà họ Vân dù sao cũng là nhà có máu mặt. Tại sao lại tìm một cô con dâu như vậy? Anh không biết. Thật ra người vợ này là do chính Niệm Chu tự quyết định. Hai vợ chồng già đều không đồng ý. Đám cưới này cũng coi như là xong rồi. Vừa kết hôn, bố vợ đã trở thành tội phạm. Ngày sau còn sống thế nào nữa? Cố Thanh Hoan không muốn nhìn người ta dọn dẹp đống lộn xộn nữa. Cùng với Hứa Hoài An đi mất, họ đi xem bà nội nhân vật. Mấy năm rồi không gặp con đã lớn thế này rồi. Lan Đình vẫn ổn chứ? Đây là chồng của con sao? Bà nội, Lan Đình có việc nên không đến. Hôm khác con đưa em ấy tới. Đây là chồng con, Hứa Hoài An. Tinh thần của cậu nhóc trông rất tốt. Hôm đó nghe bố con nói con kết hôn ở nông thôn. Bà rất lo lắng. Xem ra bà phí công lo lắng rồi. Chàng trai tốt. Hai con sau này phải sống thật tốt. Bà, bố con. Cố Thanh Hoan không biết phải nói chuyện của Cố Ảnh Xuyên như thế nào. Lo lắng bà chịu không nổi. Không nghĩ tới bà hình như đã biết cái gì rồi. Bà già rồi, không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Đây là mạng sống của nó. Là nó bảo con đến đúng không? Làm sao bà biết? Đến mấy ngày trước nó có tới tìm bà. Đời này của nó đã làm quá nhiều chuyện hồ đồ. Nếu như đã vào đó rồi, những chuyện trước đây các con cũng quên đi. Số tiền này là nó bảo bà giúp nó giữ. Nếu một ngày nó xảy ra chuyện, bảo bà nhất định phải đưa cho con và Lan Đình. Cũng coi như là lời thú tội của một người bố đối với các con. Không ngờ cuối cùng, Cố Ảnh Xuyên lại đem tài sản giao cho mình và Lan Đình. Chỉ tiếc tình cảm này đến quá muộn, nhân vật không thể cảm nhận được rồi. Sau đó Cố Thanh Hoan cũng bắt đầu thu hồi chuyện tiểu biệt thự, đem chuyện hai tòa nhà ra báo án, mang theo cảnh sát xông vào tòa nhà nhỏ. Mẹ Ngô lâu rồi không gặp, dạo này gì thế nào? Đại tiểu thư, sao cô lại đến đây? Tôi không đến làm sao biết được có tu hú chiếm tổ, còn sống ung dung như vậy, ngồi trên chiếc ghế da thật này trong bộ quần áo vải đất. Thật sự không xứng đáng chút nào. Mẹ Ngô nhìn thấy cô ấy đem theo cả cảnh sát, bà ta quỳ xuống. Xin lỗi đại tiểu thư, tôi lỡ xin lòng tham. Tôi thấy bà không phải là xin lòng tham, bà có trái tim đen tối. Năm đó khi bà làm bảo mẫu nhà tôi, mẹ tôi đối xử với bà như người nhà trong gia đình. Đây là cách bà trả ơn bà ấy sao? Mẹ tôi chăm sóc chị em cô nhiều năm như vậy, không có công lao cũng có vất vả. Cô cố, để chúng tôi ở một chút thì có làm sao? Cô đâu nhất thiết phải làm lớn chuyện như vậy, cần gì phải phô trương vậy? Mẹ anh làm việc ở nhà tôi, chúng tôi không chỉ trả lương cho bà ấy, còn cho bà ấy đãi ngộ tốt. Đây là việc cả hai bên đều tình nguyện. Sao? Sao nào chăm sóc chúng tôi vài ngày, tôi phải cung kính với các người. Hôm nay thật sự là chứng kiến người không biết xấu hổ, thiên hạ vô địch. Đại tiểu thư, cô đừng chấp nó. Tôi sai rồi, tôi xin cô nể tình lúc trước. Hãy tha cho tôi lần này, tôi hứa sẽ trả lại nhà cho cô ngay lập tức.
Tôi sẽ dọn đi thật xa, không bao giờ để cô chướng mắt. Mẹ Ngô đã làm ở nhà họ Trung rất nhiều năm, rất hiểu rõ nhà họ Trung chính trực và tốt bụng, sẽ không đổi cùng rất tận. Cho nên lần này bà ta muốn lợi dụng lòng tốt này để thoát thân. Đáng tiếc bà ta nhìn nhầm rồi. Ngôi nhà này chắc chắn bà phải trả, ăn vào cũng phải nhổ ra. Cả đời tôi ghét nhất là quên ơn. Lòng dạ sói. Cảnh sát từ phải làm phiền các anh rồi. Không lâu sau mẹ Ngô và con trai bị bắt đi vì tội danh cướp tài sản của người khác. Bố của cô tự ý biển thủ nhiều tiền công như vậy từ nhà máy của Cô chúng còn có tôi. mặt mũi qua đây. Thật không biết tốt xấu. Mau cút đi. Nếu không lát nữa chớt cũng không biết chớt như thế nào. Tôi nói anh có bệnh phải không? Tôi đến đây để tìm giám đốc nhà máy của anh. Chống ngoan không cản đường. Mau tránh ra đến dám đến nhà máy của chúng tôi gây chuyện. Lên cho tôi, lôi bọn họ ra ngoài. Hai tên bảo vệ lập tức đến phía của Cố Thanh Hoan. Hứa Hoài An đá hai cái bọn họ liền bay đi. Mau dừng lại cho tôi. Các người làm gì vậy? Ban ngày ban mặt gây rối gì ở đây vậy? Giám đốc nhà máy Lưu, đây là con gái của Cố Ảnh Xuyên. Bố cô ta chiếm đoạt công quỹ của công ty chúng ta. Người phụ nữ này lại đến nhà máy của chúng tôi để gây rắc rối. Tôi đang định đuổi cô ta đi, không ngờ chồng của cô ấy lại đánh chúng ta. Người đàn ông trước mắt chắc là giám đốc nhà máy mỏ than Lưu Thanh Hồng rồi. Tôi nhớ trong tiểu thuyết giám đốc nhà máy Lưu, chính vì khó khăn lần này, gây thương vong cho hơn 100 công nhân, cuối cùng bị bỏ tù. Tính thời gian hẳn là hôm nay. Giám đốc Lưu, mỏ than của nhà máy của ông sắp xảy ra chuyện lớn rồi. Nếu không xử lý nhanh, hậu quả không thể tưởng tượng được. Cô bé, cô vừa nói gì? Cô đừng nói nhảm ở đây nữa. Mỏ than của chúng tôi dưới sự lãnh đạo khôn ngoan của giám đốc nhà máy Lưu, ngày càng phát triển. Cô không phải vì bố cô ngồi tù đến chờ cơ hội trả thù đấy chứ. Anh còn nói vớ vẩn bôi nhọ vợ tôi. Coi chừng nắm đấm của tôi sẽ cho anh 1 tháng không dậy được. Hiện trường lập tức yên tĩnh. Giám đốc Lưu, tôi không nói lung tung. Mỏ than của ông có nguy cơ an toàn nghiêm trọng. Nếu không xử lý kịp thời, sắp có một vụ nổ gassy. Đến lúc đó, hơn 100 người sẽ bị chôn vùi bên trong. Cô có ý gì? Lại ở đây nguyền rủa giám đốc nhà máy của chúng tôi. Ta thấy người này chính là tới cố ý tìm lỗi. Giám đốc Lưu, nhất định phải tin tôi. Thiết bị kiểm tra khí đốt của mỏ than của ông bị trục trặc. Không tin thì để nhân viên an ninh đi kiểm tra một chút. Thiết bị ông mua gần đây đều có nguy cơ an toàn. Làm sao cô biết? Mỏ than của chúng tôi đã mua một lô thiết bị mới. Trước tiên đừng lo chuyện này nữa, thời gian không đợi ai, tốt hơn ông nên nhanh chóng kêu người đi kiểm tra đi. Nhìn thấy Cố Thanh Hoan chắc chắn như vậy, giám đốc Lưu tức xoay người đi về hướng mỏ than. 1 tiếng sau, Lưu Thanh Hồng từ trong mỏ than đi ra, mặt đầy kích động đi đến trước mặt Cố Thanh Hoan. Chỉ thấy ông ta nước mắt rơi quỳ xuống. Lần này may mà có cô. Cô đã cứu sống hơn 100 công nhân, cũng đã cứu mạng tôi. Vừa rồi tôi đích thân đi kiểm tra thiết bị. Thật sự có vấn đề, khi đã vượt quá tiêu chuẩn rồi. Ngoài ra còn có thiết bị mới được thay thế. Có vấn đề an toàn nghiêm trọng. Thấy giám đốc nhà máy Lưu lại quỳ trước mặt Cố Thanh Hoan, tất cả mọi người ở đây đều kinh ngạc. Giám đốc nhà máy nếu đã quỳ xuống, có vẻ như khí đã bị rò rỉ. Nếu không phát hiện kịp thời, tôi em rằng hơn 100 mạng sống này sẽ không còn nữa. Cô gái này đúng là ân nhân của nhà máy than của chúng tôi. Nếu không còn không biết kết quả sẽ như thế nào. Trong mắt những người có mặt đều lộ ra vẻ biết ơn. Hứa Hoài An nhanh chóng đỡ giám đốc nhà máy dậy. Giám đốc nhà máy Lưu không xảy ra tai nạn là được rồi. Người đâu? Làm thế nào cô biết những điều này? Tôi đọc trong tiểu thuyết, nhưng nói ra chắc chắn các người cũng không tin. Giám đốc Lưu, bố tôi trước đây không phải là kế toán ở đây sao? Ông ấy nói với tôi, điều kiện con trỏ của thiết bị phát hiện khí. Vì vậy, tôi đoán có thể là thiết bị kiểm tra bị hỏng. Thì ra là vậy, dù sao đi nữa. Bây giờ cô là ân nhân của nhà máy than chúng tôi. Buổi trưa đừng về. Tôi bảo nhà ăn thêm vài món ăn, ở đây ăn chút đi. Giám đốc nhà máy Lưu quá khách sáo rồi. Ăn cơm thì không cần. Bố tôi từng làm rất nhiều chuyện sai trái. Đây cũng coi như là giảm nhẹ tội lỗi cho ông ta một chút. Bố cô bị kết án 14 năm tù. Vợ ông ta, Hạ Thục Hoa, mặc dù hiện không ở tù, cũng phải trả hết nợ cũ. Đây cũng là tự làm tự chịu đi. Cô là ân nhân của nhà máy chúng tôi. Hơn nữa là ân nhân của tôi. Sau này có việc gì khó thì cứ đến tìm tôi chắc chắn sẽ giúp. Bảo vệ kiêu căng vừa nãy cũng đổi thái độ, cúi đầu chào Cố Thanh Hoan như một con chó. Cô gái vừa rồi đều là lỗi của tôi. Hy vọng cô không để bụng. Anh trai tôi cũng ở trong mỏ than, cô cũng xem là ân nhân của tôi. Lúc này toàn trường vô tình đều cười lên. Em dâu đen tối trộm lấy trứng, không ngờ bị mọi người phát hiện. Ngày và đêm, kẻ trộm khó chặn. Ngay cả trứng của cháu trai nhỏ của mình cũng trộm. Ông trời, sao không cho sét đánh chết hắn ta? Không phải em nói mấy cái này em nhặt sao? Sao lại làm mấy chuyện trộm gà trộm chó? Phải, em đã nhặt nó. Em nhặt ở nhà còn không được sao? Chị dâu em luôn lén thêm đồ ăn cho con trai. Đừng tưởng em không biết. Ăn 2 quả trứng của cô ta thì sao? Hứa Mỹ Linh, em ăn cắp đồ còn ra vẻ là mình có lý. Giờ em lại có thai, có ai làm mẹ như vậy không chứ? Sau này dạy ra đứa con như thế nào chứ?
Thái độ của anh là sao chứ? Em thấy chân anh bị thương. Ăn cắp trứng gà để cho anh bổ sung dinh dưỡng. Anh lại trách ngược lại em. Nếu em không trộm, đồ ăn trong nhà có thể ăn vào miệng anh à? Nói thật với anh, gần đây đồ ăn thêm cho anh đều là em trộm. Sao nào, anh ghê tởm như vậy sao không nôn ra đi? Sau khi mang thai, cô ta thấy Trần Giang Hà ghét bỏ mình, không thể kiểm soát bản thân, trực tiếp mở cửa xông ra ngoài. Lâm Tiểu Mộng, chị ăn của nhà tôi, uống của nhà tôi lấy 2 quả trứng của chị thì sao? Tôi không kiện chị, đào góc tường của chủ nghĩa xã hội là chuyện tốt. Chị cứ vui vẻ đi, đừng tưởng tôi không biết, 3 ngày vài lần chị lên núi tìm đồ, chắc chắn còn có chưa xuống. Đào góc xã hội chủ nghĩa, mỗi lần tôi lấy về, cô ăn nhiều nhất. Cô đi kiện đi, tôi không ổn, cô cùng đừng hòng. Hứa Mỹ Linh ăn trứng của mình, không thể nhịn, tức giận xông đến, dùng đầu đập vào bụng Hứa Mỹ Linh. Cô ta một ta nắm lấy, ném nó xuống đất, hung dữ nói đến thằng nhóc này xấu y như mẹ nó, hu hu. Mẹ ơi, con đau đến Hứa Mỹ Linh, tôi liều mạng với cô. Các người làm gì vậy? Mỹ Linh còn đang mang thai. Lưu Quế Phương lập tức cũng tham gia trận đánh nhau này. Đồ khốn nạn, ngay cả mẹ chồng cũng dám đánh. Xem ta hôm nay không đánh trước người đến được rồi. Chuyện có gì đâu chứ, một người nói ít vài câu. Mỹ Linh, con không nên tự ý lấy đồ của chị dâu. Nhà lão đại, con cũng không nên đánh Mỹ Linh. Lỡ như có chuyện gì không phải để người ta cười chê sao? Bố vì bố là, đồ của con không thể trở lại à? Không phải mới một lần, nhưng thứ con nấu không phải để cho mình con ăn. Nó dành cho cháu trai lớn của bố. Bố nói xem nếu Hoài Chí biết chuyện này sẽ buồn như thế nào chứ. Trước đây anh ấy thương Hứa Mỹ Linh như vậy, Hứa Mỹ Linh đối xử với cháu trai mình như vậy. Ai bảo anh ấy chiều tôi đang có con trong bụng. Nếu có chuyện gì xảy ra, chị có thể chịu trách nhiệm không? Cô đây là trộm kêu bắt trộm. Nếu cô không ăn cắp, đã không có chuyện gì rồi. Cái gì gọi là trộm? Tôi đang ở nhà mình, tôi muốn ăn gì thì ăn. Con phải báo cáo với cô à? Nhà riêng của cô, một cô con gái ngoại hôn, đưa con rể sống ở nhà mẹ đẻ. Đây là tìm con rể đến nhà không được, cả ngày ở nhà ham ăn lười làm. Tôi không chăm chỉ làm ăn, những gì cô ăn đều là do anh trai cô kiếm được, còn bắt nạt cháu trai của mình. Lương tâm của cô để cho chó ăn hết rồi. Hôm nay phải cho tôi một lời giải thích. Khi nào chuyển đi, trả lại cho tôi những gì cô đã lấy trộm. Lâm Tiểu Mộng, cô nói cái gì? Tôi còn chưa chót, cái này không tới lượt cô quản. Mỹ Linh muốn ở nhà, ở bao lâu thì ở bao lâu, người chị dâu cô không thể quản. Lâm Tiểu Mộng sắp sụp đổ rồi, sống lại lần nữa. Cô ấy vốn tưởng mình có thể thoát khỏi sự giam cầm này, kết quả vẫn không được. Mấy người bắt nạt người khác, chị dâu của ai nhờ chị dâu đó nuôi. Các người bắt nạt mẹ tôi ghét các người.